Người chơi có tên thật là Lý Văn Phong, ID trò chơi là Hỏa Nha Trùng Thiên, trong màn chơi này trở thành bát hoàng tử tham gia tranh đoạt ngôi vị. Đã dùng đạo cụ thẻ đổi vị để đổi chén trà có độc vào trong ấm trà mà ký chủ thường dùng. Lý Văn Phong, nam, 25 tuổi, da vàng, nghề nghiệp MC, chưa kết hôn, tình trạng gia đình. Năng lực bản thân toàn chi đã phản hồi toàn bộ thông tin chi tiết về nguồn gốc của chén trà trong tay và thông tin cá nhân của người chơi tên là Lý Văn Phong này. Nha hoàn Tiểu Điệp rót trà, sau khi Tô Lăng nhận lấy chén trà, liền lui ra khỏi phòng, chuẩn bị đi tìm người gọi thái y trong cung. Cho dù là từ phản ứng hay là từ thông tin cá nhân xuất hiện trong đầu Tô Lăng, đối phương đều không phải là hung thủ hạ độc. Bởi vậy, Tô Lăng cũng không biểu hiện ra bất kỳ điều gì khác thường, tùy ý để đối phương ra cửa. Hắn chỉ nhìn chén trà có độc trong tay, trên mặt lộ ra vẻ suy tư. Từ phản hồi của bản thân toàn chi, hắn nhìn ra không ít thông tin ẩn giấu. Người chơi có tên thật là Lý Văn Phong, ID trò chơi là Hỏa Nha Trùng Thiên này, tại sao lại nhanh chóng khóa chặt hắn và ra tay với hắn? Rõ ràng hắn mới vừa vào trò chơi. Nếu không xem thông tin trong trò chơi đề cập đến tính cân bằng của trò chơi, Tô Lăng có lẽ còn nghi hoặc một trận, nhưng đã xem qua, vậy hắn cũng hiểu. Nhà phát hành trò chơi đã muốn cân nhắc tính cân bằng của trò chơi, vậy sẽ không chỉ làm mỗi việc thay đổi thân phận. Dù sao thân phận có thay đổi thế nào, chỉ cần có thể tham gia tranh đoạt ngôi vị thì đều là hoàng tử. Khác biệt chỉ là có được hoàng đế yêu thích hay không. Hiện tại thân phận con thứ của hắn đã coi như là kém nhất, bởi vì theo lễ nghi hoàng gia, lập đích không lập trưởng không lập thứ. Bình thường hoàng tử thứ, cơ bản là xa rời ngôi vị, huống chi, hắn còn là hoàng tử thứ không được yêu thích nhất. Tuy nhiên, trong lịch sử cổ đại kiếp trước của Tô Lăng, cũng không phải là không có trường hợp hoàng tử thứ đăng cơ, bởi vậy hắn đối với điều này cũng không quá lo lắng. Có thể đăng cơ hay không, cuối cùng vẫn là xem đầu óc và thủ đoạn có thể thu hoạch được sự ủng hộ của hoàng đế hoặc các quyền thần trong triều đình hay không. Thân phận của hắn không được hoàng đế yêu thích, vậy thì giết chết các hoàng tử khác, để hoàng đế không còn lựa chọn nào khác là được. Hoặc là, trực tiếp để hoàng đế cũng biến mất. Bởi vậy, thân phận hoàng tử thứ chỉ là tăng thêm một chút độ khó cho việc đăng cơ của hắn, nhưng cũng không phải là vấn đề quá lớn. Mà ngoài ra, muốn tăng thêm độ khó trò chơi cho hắn, chỉ có một phương pháp, đó là để người chơi khác vào trò chơi sớm hơn, chiếm tiên cơ, thu hoạch sự trợ giúp của thế lực trong trò chơi. Rõ ràng, người chơi tên là Lý Văn Phong, ID trò chơi là Hỏa Nha Trùng Thiên này, chính là tình huống này. Nếu không, vừa vào trò chơi, trừ khi là giống như Tô Lăng, sở hữu năng lực bản thân toàn chi, có thể lập tức phản hồi tình huống bản thân hiện tại trong đầu, nếu không căn bản không thể nhanh chóng khóa chặt hắn và tiến hành hạ độc. Mà nếu thời gian vào trò chơi khác nhau, vậy thì lại có thể nhìn ra rất nhiều thông tin ẩn giấu. Nếu là căn cứ vào cân nhắc cân bằng trò chơi, vậy tiêu chuẩn tham chiếu hẳn là đánh giá trò chơi. Như vậy, người vào trò chơi sớm nhất hẳn là người có đánh giá trò chơi thấp nhất, hoặc là nhóm người đó. Đồng thời, người này hoặc nhóm người chơi có đánh giá trò chơi thấp nhất này, về sau, thân phận chiếm cứ cũng hẳn là những người có tỷ lệ đăng cơ cao nhất. Ít nhất, phải tốt hơn nhiều so với thân phận hoàng tử thứ của hắn. Phân tích như vậy, ai là người chơi liền vừa xem đã hiểu. Đánh giá trò chơi bình quân của màn chơi này là cấp D, mà đánh giá trò chơi của ta là cấp S, vượt qua đánh giá bình quân 4 cấp. Ta hiển nhiên là người kéo cao đánh giá của cả trò chơi, nếu không có gì bất ngờ xảy ra, đánh giá của ta hẳn là cao nhất. Mà những người chơi khác tham gia vòng trò chơi này, ước chừng rất nhiều người đều thấp hơn cấp D. Trong tình huống này, xuất phát từ cân nhắc tính cân bằng của trò chơi, ta hẳn là người có thân phận kém nhất, vào trò chơi muộn nhất. Lý Văn Phong này có thể hạ độc ta ngay khi ta vừa vào trò chơi, hiển nhiên mạch suy nghĩ cũng khá rõ ràng, nghĩ đến điểm này. Tuy nhiên đáng tiếc, độc không chết ta, vậy thì người chết. Trong một ý niệm, sau khi Tô Lăng phân tích ra những điều này, hắn nheo mắt lại. Sau một khắc, liền thấy hắn ném chén trà trong tay xuống đất, choang một tiếng vỡ tan thanh thúy vang lên. Ngay sau đó, hắn đưa tay quét qua bàn trà có ấm từ xa, đồng thời đứng dậy đá ngã chiếc ghế đang ngồi. Soạt, rầm, ấm từ xa vỡ nát trên mặt đất, nước trà đổ lênh láng. Ghế đổ đập xuống đất, phát ra tiếng vang lớn. Sau khi làm xong, Tô Lăng cũng nằm ngay ngắn trên mặt đất. Cũng ngay khi hắn vừa nằm xuống không lâu, nha hoàn Tiểu Điệp vừa ra ngoài còn chưa đi xa, nghe thấy tiếng động liền quay lại. Khi đẩy cửa vào, nhìn thấy Tô Lăng ngã trên mặt đất, nàng lập tức kinh hãi. Thập Tam điện hạ, ngài sao vậy? Vừa nói, Tiểu Điệp vừa nhào đến quỳ bên cạnh Tô Lăng, mặt mũi tràn đầy bối rối. Tô Lăng thì nắm chặt lấy ống tay áo của Tiểu Điệp, nhìn chằm chằm vào nàng, khó khăn lên tiếng, trong trà có độc, mau đi lấy giải độc đan trong phòng ta, sau đó gọi thái y. Nghe Tô Lăng nói, nha hoàn Tiểu Điệp lập tức như bị sét đánh, mặt mũi tràn đầy kinh hoàng, nước mắt không ngừng rơi xuống. Cũng không phải nàng có tình cảm sâu đậm gì với Tô Lăng, mặc dù nàng đã từng có ý nghĩ trèo cao, nhưng bây giờ, nàng khóc là vì trà là do nàng rót cho Tô Lăng, một khi xác thực trong trà có độc, vậy thì nàng chính là kẻ đầu độc hoàng thất, đó là tội liên lụy cửu tộc. Điện hạ, người không được xảy ra chuyện gì. Tiểu Điệp khóc lóc vội vàng đứng dậy, bắt đầu luống cuống tay chân lục tung, tìm kiếm giải độc đan mà hoàng thất chuẩn bị sẵn trong phòng, đề phòng bất trắc. Một lúc lâu sau, nàng mới tìm được giải độc đan. Sau đó,
liền thấy nàng lại nhào đến trước mặt Tô Lăng, đỡ đầu Tô Lăng dậy, cho Tô Lăng uống. Cho uống xong giải độc đan, Tiểu Điệp vừa khóc vừa nói, "Thập Tam điện hạ, người giang chịu đựng, nô tỳ đi tìm thái y." Nói xong, nàng liền không ngừng một khắc, đứng dậy chạy ra cửa, khóc lóc chạy ra ngoài, lớn tiếng kêu cứu, sau đó bảo những hộ vệ trong phủ nghe tiếng chạy đến đi mời thái y. Tô Lăng nằm trên mặt đất trong phòng, nghe thấy tất cả những điều này, bỗng nhiên có chút không đành lòng. Mình làm như vậy, có khi nào sẽ khiến nha đầu này sợ hãi đến mức ám ảnh tâm lý không? Tuy nhiên, nghĩ thì nghĩ như vậy, nhưng nếu đã làm, vậy thì phải tiếp tục. Lý Văn Phong, người chơi này cực kỳ thông minh, ngay từ đầu đã làm rõ mạch suy nghĩ, khóa chặt hắn, ra tay với hắn, nhưng đáng tiếc, độc không chết hắn, người này liền phải bị loại trước tiên. Kỳ thực nếu chỉ có nhiệm vụ chính đăng cơ xưng đế, Tô Lăng chắc chắn sẽ không ra tay sớm như vậy. Theo tính cách của hắn, chắc chắn là mưu tính trước rồi hành động, giấu tài, từ từ phát triển, đợi sau khi dưỡng thành đại thế, trong nháy mắt sẽ quét sạch tất cả những kẻ cản trở hắn đăng cơ bằng thế sét đánh, bao gồm cả lão hoàng đế. Nhưng đáng tiếc lần này là hình thức nhiều người, có nhiệm vụ phụ, loại bỏ tất cả người chơi. Đã tiếp xúc với một mặt bí ẩn của trò chơi này, hắn biết trò chơi này không đơn giản, muốn nhanh chóng thoát khỏi trạng thái người thực vật, nhất định phải chơi mỗi màn chơi một cách tốt nhất. Bởi vậy, hắn phải tìm ra tất cả người chơi trước khi đăng cơ, loại bỏ tất cả người chơi để nhận được đánh giá cao nhất cho nhiệm vụ phụ. Đây mới là nguyên nhân chủ yếu khiến hắn lập tức tương kế tự kế, thuận thế phản kích. Rất nhanh, thái y liền theo hộ vệ đi tới nơi ở của Tô Lăng. Thế giới lịch sử trong màn chơi này mang tên Chu triều, khai quốc thái tổ hoàng đế họ Chu, lấy họ lập triều, đến nay đã gần 300 năm. Hoàng tử mà Tô Lăng nhập vai, tên là Chu Minh Nghĩa, là hoàng tử thứ, lại không được lão hoàng đế yêu thích, mặc dù tuổi tác đã gần 20, ở cổ đại đã không còn nhỏ, nhưng vẫn chưa thành hôn, đây cũng là nguyên nhân hắn không được lão hoàng đế yêu thích. Vào độ tuổi thích hợp để thành hôn, Chu Minh Nghĩa lại phải lòng một cô gái thường dân, cuối cùng phát hiện đối phương lại xuất thân từ Thanh Lâu. Kết cục là Chu Minh Nghĩa khiến hoàng thất mất mặt, bản thân cũng danh dự quét rác, còn cô gái Thanh Lâu kia thì mất tích, đồng thời cũng chọc giận lão hoàng đế. Cũng bởi vậy, hiện tại Chu Minh Nghĩa vẫn ở trong cung, tại khu nhà của các hoàng tử, cũng không giống như những hoàng tử được sủng ái, hoặc đã thành hôn, được ban thưởng, có phủ đệ riêng. Tuy nhiên, điều này hiện tại ngược lại khiến thái y trong cung đến đặc biệt nhanh. Chỉ nghe rầm một tiếng, một đội thị vệ mang theo thái y vô cùng lo lắng đẩy cửa vào, với tư cách là thị vệ phụ cận khu vực này. Nếu Tô Lăng cứ như vậy chết đi, bọn họ cũng sẽ bị liên lụy, ít nhất phải chịu tội tuần tra không tốt. Bởi vậy, bọn họ cũng rất khẩn trương. Trần Thái Y, mau xem tình hình của Thập Tam điện hạ. Thống lĩnh thị vệ cầm đầu vội vàng thúc giục Thái Y được mang đến. Trần Thái Y là một lão giả nhìn khoảng 60 tuổi, mặc quan phục, râu tóc bạc phơ, liếc nhìn liền cho người ta cảm giác y thuật rất cao minh. Nhìn Tô Lăng ngã trên mặt đất, lại nhìn chén trà và ấm trà vỡ nát cùng nước trà đổ lênh láng, Trần Thái Y trước tiên phân phó: "Các ngươi mau đưa Thập Tam điện hạ lên giường, trên mặt đất quá lạnh, nằm như vậy không tốt cho cơ thể." Dứt lời, Trần Thái Y liền phối hợp cúi người ngồi xuống, cầm lên một mảnh vỡ của ấm trà, đưa lên mũi người. Sau một khắc, sắc mặt Trần Thái Y đột nhiên biến đổi, đây là cam thanh độc. Trong trà của Thập Tam điện hạ bị người hạ độc. Soạt. Theo lời nói của Trần Thái Y, các thị vệ ở đây đồng loạt quay đầu, nhìn về phía nha hoàn Tiểu Điệp đang đứng một bên, mặt mũi tràn đầy kinh hoàng. Tiểu Điệp là nha hoàn thiếp thân của Chu Minh Nghĩa, phụ trách chăm sóc sinh hoạt thường ngày của Chu Minh Nghĩa tại khu nhà của các hoàng tử. Nếu nói Chu Minh Nghĩa bị người hạ độc, ai là người có hiểm nghi lớn nhất, vậy tuyệt đối là Tiểu Điệp. Đối mặt với ánh mắt của các thị vệ xung quanh, cho dù Tiểu Điệp đã sớm dự đoán được sẽ gặp phải tình huống này, nhưng khi thực sự đối mặt, nàng vẫn vô cùng kinh hoàng. Chỉ nghe nàng vội vàng xua tay giải thích, "Không phải ta, thật sự không phải ta." "Hừ, bắt lại." Thống lĩnh thị vệ hừ lạnh một tiếng, hai tên thị vệ bên cạnh Tiểu Điệp lập tức bắt lấy hai cánh tay của Tiểu Điệp, vặn ngược ra sau, khóa lại. "Không phải, Tiểu Điệp." Lúc này, Tô Lăng được các thị vệ đỡ lên giường, yếu ớt, đứt quãng khó nhọc nói, thả nàng ra." Các thị vệ nghe vậy, nhướng mày, nhao nhao nhìn về phía thống lĩnh thị vệ. Thống lĩnh thị vệ cũng chau mày, nhất thời có chút không biết có nên nghe theo Tô Lăng hay không. May mà lúc này, Trần Thái Y lên tiếng. Trên mặt Trần Thái Y hiện lên một chút nghi hoặc nhìn về phía Tô Lăng, hỏi: "Thập Tam điện hạ, ngài thật sự đã uống chén trà có cam thanh độc này?" "Theo lão thần biết." Trần Thái Y muốn nói, theo Trần Thái Y biết, cam thanh độc này một khi uống vào, không đến thời gian một chén trà liền sẽ độc phát thân vong, căn bản không thể giống như Tô Lăng, còn có sức lực nói chuyện. Nhưng Trần Thái Y còn chưa nói hết, liền bị Tô Lăng ngắt lời. "Trần Thái Y, ngươi bảo bọn họ ra ngoài, ta có lời, có chuyện muốn nói với ngươi." "Hả?" Trần Thái Y nghe xong sửng sốt, không khỏi nhìn về phía thống lĩnh thị vệ bên cạnh. Thống lĩnh thị vệ bên cạnh cũng sững sờ. Đúng lúc này, Tô Lăng đột nhiên nghiêm nghị quát lớn với đám thị vệ do thống lĩnh thị vệ cầm đầu, "Ra ngoài." Tiếng quát lớn này khiến đám người giật mình, lại thêm uy nghiêm hoàng thất, các thị vệ ở đây không khỏi cùng nhau run lên trong lòng. "Theo ta ra ngoài chờ." Thống lĩnh thị vệ trầm giọng lên tiếng, bản thân cũng dẫn đầu bước ra ngoài. Các thị vệ thấy vậy, tự nhiên cũng không có ý kiến,
áp giải Tiểu Điệp cùng nhau rời khỏi phòng. Rất nhanh, trong phòng chỉ còn Tô Lăng và Trần Thái Y. Khi trong phòng chỉ còn Tô Lăng và Trần Thái Y, Tô Lăng vốn yếu ớt, bệnh tình nguy kịch, trong nháy mắt thu lại, vẻ mặt trở nên lạnh nhạt. Trần Thái Y, làm phiền ngài lát nữa đối ngoại truyền lời, nói ta bị người hạ cam thanh độc, nhưng may mắn trong phủ có giải độc đan, kịp thời uống vào mới bảo vệ được tính mạng, nhưng về sau đều cần phải điều dưỡng cơ thể thật tốt. Thế nào? Hắn nói chuyện cũng không còn đứt quãng, trở nên rõ ràng mạch lạc. Trần Thái Y thấy vậy, lập tức hiểu rõ, vị thập tam hoàng tử này căn bản không trúng độc. Cái này, thập tam điện hạ, có chút khó cho lão thần. Trần Thái Y hơi khom người chắp tay, lão thần tuy không biết điện hạ lấy cam thanh độc từ đâu, cũng không biết điện hạ vì sao muốn diễn một màn kịch như vậy, nhưng lão thần chỉ là một thái y mà thôi, khám bệnh chữa bệnh mới là trách nhiệm của lão thần cũng không dám làm ra chuyện khi quân, thứ cho lão thần không thể giúp được thập tam điện hạ. Nói xong, Trần Thái Y liền xách hòm thuốc chuẩn bị rời đi, phải không? Tô Lăng không ngăn cản Trần Thái Y, chỉ khẽ cười một tiếng, nói, Trần Thái Y đã nói mình không dám làm ra chuyện khi quân, vậy chuyện năm đó của Thục Phi là thế nào? Chỉ một câu, Trần Thái Y đã đi đến cửa, chuẩn bị đẩy cửa rời đi, thân hình bỗng nhiên khựng lại. Sau đó, Trần Thái Y tràn đầy chấn kinh dưới đáy mắt, nhưng ngoài mặt lại cố tỏ ra trấn tĩnh nhìn về phía Tô Lăng, gượng cười nói, lão thần không hiểu ý của thập tam điện hạ. Ha ha, Trần Thái Y nếu thật sự không hiểu, thì đã không dừng lại. Tô Lăng lại khẽ cười một tiếng, ngươi thăm dò ta, là cho rằng bản thân làm việc kín kẽ không ai biết, cảm thấy ta chỉ là nghe một chút tin đồn, căn bản không biết rõ chân tướng đúng không? Được thôi, ta sẽ nói ra chân tướng, để ngươi triệt để hết hy vọng, nghe cho kỹ. Nói đến đây, Tô Lăng dừng lại một chút, sau đó phun ra 6 chữ, vàng da sơ sinh, dìm giếng đá, oanh. 6 chữ ngắn ngủi, lại giống như lưỡi kiếm đâm vào tim Trần Thái Y, khiến vị lão nhân đã ngoài 60 này trong nháy mắt mặt mày trắng bệch, thân hình cũng lảo đảo, suýt chút nữa đứng không vững. Ngươi. Trần Thái Y nhìn chằm chằm Tô Lăng, chỉ có thể ngươi không ngừng, nửa ngày không nói nên lời. Tô Lăng thấy vậy, lại một lần nữa khẽ cười, nói, Trần Thái Y muốn nói chuyện này liên lụy đến hoàng hậu, nếu ta nói ra sẽ khiến hoàng thất mất mặt, bị trách phạt. Nếu ngươi nghĩ như vậy, vậy thì ngươi quá coi thường ta. Địa vị của ta hiện tại ngươi cũng thấy rồi, có bị trách phạt thì có thể thế nào? Về phần hoàng hậu, hiện tại vật đổi sao rời, thực sự sẽ không bị ảnh hưởng quá lớn, nhưng Trần gia các ngươi thì không giống vậy. Năm đó Thục Phi là phi tử được phụ hoàng sủng ái nhất, đối với việc Thục Phi mang thai năm đó cũng là mong đợi mỏi mòn, ngươi đoán xem, nếu phụ hoàng biết được chân tướng năm đó, trong tình huống không thể đánh giết hoàng tử, có khi nào sẽ trút giận lên người ngươi không? Trần gia các ngươi có khi nào sẽ bị chém đầu cả nhà, liên lụy cửu tộc không? A, biểu cảm của ngươi nói cho ta biết, ngươi hình như vẫn chưa tin. Là cảm thấy chuyện này trời biết đất biết, ngươi biết hoàng hậu biết, ta nói mà không có bằng chứng, không có chứng cứ, phụ hoàng sẽ không tin. Ha ha, có cần ta gửi lời hỏi thăm đến Ngô Mama, người trước kia trong cung phụ trách đỡ đẻ, nay sống ở Ngô thôn, huyện Thái Bình, đã đổi tên thành Vương Mai Mai không? Trần Thái Y, đừng trách ta, muốn trách thì trách năm đó ngươi nhân từ nương tay, hoàng hậu bảo ngươi diệt khẩu, ngươi lại lặng lẽ thả Ngô Mama đi, nhân ngày đó, quả hôm nay, rõ chưa? Mỗi một câu của Tô Lăng đều giống như một chiếc búa tạ, nện mạnh vào trong lòng Trần Thái Y, đánh tan nát mỗi một ý nghĩ mang theo hy vọng dâng lên trong lòng Trần Thái Y. Trần Thái Y không biết Tô Lăng làm sao biết được những điều này, rõ ràng năm đó chuyện làm đến kín kẽ như vậy. Nhưng giờ phút này, trong mắt Trần Thái Y, Tô Lăng đơn giản chính là tồn tại đáng sợ nhất trên đời. Trừ phi là thánh nhân, nếu không phàm là con người, có thất tình lục dục, thì trong quá trình trưởng thành, chắc chắn đã làm một số việc không muốn người khác biết, một khi bị người khác phát hiện, nhẹ thì danh dự quét rác, nặng thì phát điên tự hủy. Mà năng lực bản thân toàn tri, có thể nhìn thấy thông tin về cuộc đời người khác sau khi gặp gỡ, đơn giản chính là tồn tại như ác mộng. Rầm, cùng với tiếng đẩy cửa truyền đến, Trần Thái Y từ trong phòng đi ra. Đám thị vệ chờ bên ngoài cửa, lập tức đồng loạt nhìn về phía Trần Thái Y. Trần Thái Y, tình hình của thập tam điện hạ thế nào? Thống lĩnh thị vệ giọng điệu bất an dò hỏi. Trần Thái Y quét mắt đám thị vệ chờ bên ngoài cửa một chút, sau đó ánh mắt mới nhìn về phía thống lĩnh thị vệ, ngưng giọng trả lời, thập tam điện hạ quả thực là chúng cam thanh độc, nhưng may mắn phát hiện kịp thời, uống giải độc đan, giải được phần lớn độc, lại thêm lão phu trị liệu, tính mạng đã không đáng ngại. Cuối cùng, Trần Thái Y vẫn lựa chọn thỏa hiệp. Thật sao? Đám thị vệ nghe Trần Thái Y nói, nhao nhao sững sờ, sau đó mặt mũi tràn đầy khó tin. Thống lĩnh thị vệ càng kích động lớn tiếng hỏi lại. Cũng không trách bọn họ kích động như vậy. Vừa rồi tư thế Tô Lăng gọi bọn họ ra ngoài, phảng phất như muốn bàn giao hậu sự. Trong lúc bọn họ chờ đợi bên ngoài, có thể nói là chịu giày vò, trong lòng đều đã chuẩn bị sẵn sàng bị hỏi tội. Nhưng ai biết, sơn cùng thủy tận ngờ hết lối, bóng liễu hoa tươi gặp một thôn, thập tam điện hạ lại không sao. Điều này thực sự khiến bọn họ cảm thấy bất ngờ. Thập tam điện hạ tuy không sao, nhưng cơ thể vẫn bị cam thanh độc làm tổn hại không ít, e rằng về sau đều cần dựa vào các loại dược liệu quý giá để điều trị. Trần Thái Y lại lên tiếng, thở dài nói. Nhưng đám thị vệ xung quanh cũng không nghe lọt. Mặc kệ có cần điều trị hay không,
chỉ cần không chết, bọn họ sẽ không bị phạt nặng là tốt rồi. Trong đám người, nha hoàn Tiểu Điệp bị bắt giữ hai tay, sau khi nghe Trần Thái Y nói, cũng như chút được gánh nặng. Nhưng sau đó, Tiểu Điệp rất nhanh lại lo lắng cho tình cảnh của mình. Tội liên lụy cửu tộc có lẽ không cần chịu, nhưng bản thân nàng nên làm gì bây giờ? Thập Tam điện hạ tuy không bị độc chết, nhưng bị hạ độc lại là sự thật, mà bản thân nàng lại luôn chăm sóc sinh hoạt thường ngày của Thập Tam điện hạ. Nghĩ đến đây, Tiểu Điệp liền cảm thấy cuộc đời hoàn toàn u ám. Đúng rồi, Thập Tam điện hạ có dặn dò, bảo các ngươi thả nàng. Trần Thái Y lại một lần nữa lên tiếng, ánh mắt nhìn về phía Tiểu Điệp bị giam giữ, nói. Các thị vệ xung quanh lúc này cũng đã hoàn hồn, nghe Trần Thái Y nói, mọi người đưa mắt nhìn nhau, liền nghe thống lĩnh thị vệ nói, Trần Thái Y, mặc dù Thập Tam điện hạ tính mạng không đáng ngại, nhưng chuyện hạ độc hoàng thất không thể coi thường, chúng ta nhất định phải bẩm báo cho hoàng thượng. Mà nha đầu này hiểm nghi lớn nhất, thứ cho chúng ta không thể tùy tiện thả người. Thập Tam điện hạ hiện tại thể cốt cực kỳ suy yếu, ngài đã lên tiếng, các ngươi cũng không nên chọc giận ngài, vạn nhất chọc giận xảy ra chuyện gì, các ngươi có gánh nổi trách nhiệm này không? Trần Thái Y thấy thống lĩnh thị vệ không muốn thả người, nhướng mày nói. Thống lĩnh thị vệ và đám thị vệ nghe lời này, nhao nhao lộ vẻ khó xử. Lúc này, Trần Thái Y chuyển giọng, giọng điệu trở nên mềm mỏng, nhỏ giọng nói với thống lĩnh thị vệ, Hà hộ vệ, các ngươi có thể giam lỏng nàng tại khu nhà của các hoàng tử này, để người của các ngươi thời khắc trông chừng, chờ đợi kết quả điều tra. Như vậy cũng không vi phạm mệnh lệnh của Thập Tam điện hạ, lại có thể giữ vững chức trách của bản thân, vẹn cả đôi đường không tốt sao? Thống lĩnh thị vệ được gọi là Hà hộ vệ, nghe Trần Thái Y nói xong, lập tức tỏ vẻ bừng tỉnh đại ngộ, vội vàng ôm quyền nói cảm ơn, đa tạ Trần Thái Y chỉ điểm. Trần Thái Y mỉm cười, không nói thêm gì nữa. Sau đó, các thị vệ làm theo lời, thả Tiểu Điệp, cắt cử hai thị vệ chuyên môn thời khắc trông chừng. Những hộ vệ khác cũng tản ra khỏi khu nhà của các hoàng tử, tiếp tục tuần tra, chỉ là so với lúc trước, lần này bọn họ nghiêm túc gấp 10 gấp trăm lần. Bất kỳ chỗ khả nghi nào đều không bỏ qua. Mà Trần Thái Y và Hà hộ vệ thì cùng nhau đến ngự thư phòng, bẩm báo chuyện này cho hoàng thượng hiện tại. Nghe nói lại có người dám hạ độc hoàng thất, mặc dù là dòng dõi mà bản thân không yêu thích, vị lão hoàng đế này vẫn long nhan giận dữ. Lập tức sai người điều tra rõ việc này, đồng thời tuyên các thái y khác của Thái y viện cùng nhau đi thăm khám tình hình của Tô Lăng, dù sao, trong hoàng cung này đấu đá lẫn nhau, đôi khi các phi tần hậu cung cũng sẽ thông đồng với một số thái y, giở trò khổ nhục kế, mong muốn tranh thủ sự đồng tình của thánh thượng. Thậm chí, có một số còn làm những việc vi phạm lệnh cấm, hãm hại người khác. Bởi vậy, một khi có sự việc liên quan đến trị liệu được coi trọng, thì sẽ cho các thái y thuộc các phe phái khác nhau trong Thái y viện cùng nhau hội trần, tránh tình huống thông đồng thiên vị xảy ra. Mà cho dù bệnh tình là thật, không phải khổ nhục kế, cái gọi là một người nghĩ không thông, hai người nghĩ sẽ ra, thêm một thái y y thuật cao minh, hiệu quả trị liệu tự nhiên cũng sẽ tốt hơn. Dần dà, điều này cũng trở thành quy củ trong cung. Nhưng quy củ này lại khiến Trần Thái Y vô cùng lo lắng. Trần Thái Y tuy đã thỏa hiệp, đáp ứng Thập Tam điện hạ, nhưng cũng đã nói với đối phương, Trần Thái Y chỉ có thể đảm bảo bản thân, không thể cam đoan các thái y khác của Thái y viện cũng có thể thống nhất lời khai. Mà Tô Lăng chỉ bảo Trần Thái Y yên tâm. Nhưng làm sao Trần Thái Y có thể yên tâm được? Không cẩn thận chính là tội khi quân, Trần Thái Y già chết không có gì đáng tiếc, nhưng Trần gia sau lưng liền xong rồi. Nhưng nhược điểm của Trần Thái Y bị người ta nắm, thân phận đối phương lại tôn quý, không thể sử dụng thủ đoạn cực đoan. Trần Thái Y cũng không thể tránh được, chỉ có thể bất an chờ đợi, trong lòng cầu nguyện Thập Tam điện hạ thật sự có biện pháp. Thời gian từng giây từng phút trôi qua. Trần Thái Y trong quá trình tránh hiểm nghi chờ đợi ở ngự thư phòng, mỗi phút mỗi giây đều là giày vò. Nhưng ở trong cung, Trần Thái Y cũng đã sớm luyện thành một bộ dưỡng khí công phu chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, ngoài mặt vẫn là bộ dáng hiền hòa mỉm cười. Rất nhanh, các thái y khác được gọi đến xem bệnh cũng quay về. Lúc này Trần Thái Y, thần kinh có thể nói là căng thẳng đến cực điểm, chỉ chờ một câu manh mối không đúng, lập tức liền bịch một tiếng quỳ xuống đất, nước mắt tuôn rơi, bắt đầu nói bản thân nhất thời hồ đồ. Trần Thái Y đã sớm nghĩ sẵn trong đầu. Mà ngay khi Trần Thái Y thần kinh căng thẳng, tâm tính bất an đến cực điểm, các thái y hội trần khác mở miệng. Bẩm báo hoàng thượng, Thập Tam điện hạ xác thực trúng cam thanh độc, nhưng vì cứu chữa kịp thời nên đã bảo vệ được tính mạng. Hả? Trần Thái Y nghe xong sững sờ. Lời khai lại thật sự thống nhất. Trần Thái Y đầu tiên là ngạc nhiên. Ngạc nhiên vị Thập Tam hoàng tử này lại thật sự làm được, khiến tất cả thái y thống nhất lời khai. Sau đó là như chút được gánh nặng. Trần Thái Y và Trần gia sau lưng coi như đã tránh được tai họa ngập đầu bất ngờ này. Cuối cùng, khi cảm xúc ngạc nhiên và may mắn rút đi, trong lòng Trần Thái Y lại run lên. Một loại cảm giác lạnh sống lưng và sợ hãi bao trùm toàn bộ con người Trần Thái Y. Vị Thập Tam hoàng tử này làm sao làm được, khiến tất cả thái y thống nhất lời khai. Trần Thái Y bỗng nhiên nhớ lại trải nghiệm của bản thân. Chẳng lẽ các thái y khác cũng giống như Trần Thái Y, bị đối phương nắm được nhược điểm chí mạng? Thế nhưng, vị Thập Tam hoàng tử này rõ ràng 20 năm trước đều bình thường như vậy, thậm chí còn làm ra hành vi ngu xuẩn muốn cưới gái Thanh Lâu, chẳng lẽ tất cả những điều này đều là giả vờ? Nghĩ đến việc đối phương nói ra nhược điểm của mình một cách chính xác, đồng thời còn tìm được Ngô Mama.
Trần Thái Y trong nháy mắt liền chắc chắn suy đoán này. Vừa nghĩ đến đây, Trần Thái Y trong khoảnh khắc chỉ cảm thấy da đầu tê dại, giấu tài 20 năm không nói, còn bí mật nuôi dưỡng một tổ chức tình báo đáng sợ như vậy, vị thập tam hoàng tử này thật đáng sợ. Hơn nữa, hắn đã ẩn nhẫn nhiều năm như vậy, cũng không thể vô duyên vô cớ làm ra một màn như thế, hẳn là. Nghĩ tới đây, Trần Thái Y vội vàng ngừng suy nghĩ, không dám nghĩ sâu hơn nữa. Nhưng cũng đoán được, tiếp theo trên triều đình, e rằng sẽ nổi lên một trận sóng to gió lớn. Trong khi Trần Thái Y ở đó suy đoán về Tô Lăng, trong ngự thư phòng, sau khi nghe các thái y khác xác nhận Tô Lăng bị hạ độc, lão hoàng đế cuối cùng cũng triệt để tức giận. Lão hoàng đế tuy không thích Chu Minh Nghĩa, đứa con trai khiến hoàng thất mất mặt này, nhưng dù sao cũng là con trai của lão hoàng đế, là người trong hoàng thất. Có người dám hạ độc hoàng thất, đây quả thực là không coi hoàng tộc Đại Chu ra gì. Lập tức truyền Tống Nhân Phong tiến cung gặp trẫm. Lão hoàng đế lúc này sai người gọi Tống Nhân Phong, cao thủ phá án đệ nhất Đại Chu, tiến cung. Rất nhanh, Tống Nhân Phong liền nghe lệnh đến, vào cung. Lão hoàng đế cũng lập tức hạ chỉ để Tống Nhân Phong toàn quyền điều tra rõ vụ án này và đưa ra thời hạn kết án là 7 ngày. Cùng lúc đó, trong hoàng cung, tin tức thập tam hoàng tử bị người hạ cam thanh độc hãm hại cũng nhanh chóng lan truyền. Nghe nói gì chưa? Thập tam hoàng tử trong cung bị người hạ độc hãm hại. Cái gì? Không thể nào, ai to gan như vậy dám mưu hại hoàng tử, hơn nữa còn là trong cung. Ai biết được, nghe nói vẫn là dùng cam thanh độc, loại độc khiến người ta trong thời gian một chén trà liền ruột gan đứt đoạn. Vậy thập tam hoàng tử không phải là chết chắc rồi sao? Ai nói không phải, nghe nói hoàng tử các đã treo đầy vải trắng. Sao ta nghe nói là thập tam hoàng tử phúc lớn mạng lớn, kịp thời uống giải độc đan, cứu về rồi. Ngươi nghe ai nói? Một người bạn của ta trong cung. Các loại lời đồn đại và bàn tán liên quan đến việc này trong khoảnh khắc liền lan truyền khắp các tầng lớp trong kinh thành. Cái gọi là chuyện tốt không ra khỏi cửa, chuyện xấu truyền ngàn dặm. Nói chung là như vậy. Kinh thành, Bát Vương phủ, thư phòng. Trong căn phòng tràn ngập hương sách, một nam tử mặc hoa phục, nhìn hơn 30 tuổi, đang ngồi ngay ngắn trước bàn sách, vừa lật sách trong tay, vừa như có điều suy nghĩ. Nam tử này không ai khác, chính là chủ nhân của Bát Vương phủ, Bát hoàng tử hiện tại, Chu Minh Thành. Đương nhiên, đây là thân phận của Chu Minh Thành ở thế giới này. Mà trên thực tế, bên trong Chu Minh Thành vẫn là người chơi siêu duy sát có tên thật là Lý Văn Phong, ID trò chơi là Hỏa Nha Trùng Thiên. Ngay vừa rồi, nhân viên tình báo do tầng thân phận Bát hoàng tử này của Lý Văn Phong bồi dưỡng, vừa báo cáo chi tiết tình hình trong cung cho Lý Văn Phong rồi rời đi. Suy nghĩ về báo cáo của nhân viên tình báo, Lý Văn Phong không khỏi có chút cảm thấy kỳ quái, người chơi có đánh giá trò chơi vượt qua ta chỉ có tài nghệ này. Đánh giá trò chơi vòng trước của Lý Văn Phong là cấp B, đánh giá trò chơi bình quân của tất cả các màn chơi cũng gần như ở cấp độ này. Nói thật, thành tích này, thực ra trong siêu duy sát đã được coi là người chơi cao cấp. Dù sao trò chơi này thời gian vận hành còn thiếu, giai đoạn trước càng không có bất kỳ tuyên truyền nào, cho đến khi Open Beta, danh tiếng truyền ra, lúc này mới dần dần được mọi người biết đến. Hiện tại đại bộ phận người chơi, trình độ thực ra đều ở khoảng cấp E, cấp D đã được coi là cao thủ. Bởi vậy, khi Lý Văn Phong vào trò chơi, nhìn thấy thông báo trò chơi, đánh giá bình quân của người chơi màn chơi này là cấp D, Lý Văn Phong lập tức ý thức được, màn chơi này e rằng có người chơi cấp A, cao cấp hơn so với Lý Văn Phong. Về phần người chơi cấp S, Lý Văn Phong không dám nghĩ, bởi vì đến nay Lý Văn Phong vẫn chưa từng gặp qua. Trò chơi siêu duy sát này khác với những trò chơi truyền thống khác, không thể kiểm tra đánh giá trò chơi của người chơi khác, cũng không có bảng xếp hạng gì, rất kỳ lạ. Tuy nhiên chơi thì rất vui. Lý Văn Phong cũng không quá tìm hiểu sâu, Lý Văn Phong cũng không phải game thủ chuyên nghiệp, chỉ là một MC mà thôi, chỉ cần trò chơi chơi vui, những thứ khác không quan trọng. Tuy nhiên, người chơi này hư thực có đánh giá trò chơi vượt qua Lý Văn Phong, lại thật sự bị Lý Văn Phong thăm dò hạ độc, đây là điều Lý Văn Phong không ngờ tới. Nhưng rất nhanh, Lý Văn Phong lại cảm thấy hợp lý. Dù sao, đạo cụ thẻ đổi vị này là đạo cụ quý giá mà Lý Văn Phong vất vả mới thu được trong màn chơi đánh cược mạng sống kia, có thể lặng lẽ đổi đồ vật trong tay mình sang tay mục tiêu, thực sự khó lòng phòng bị. Ai có thể nghĩ rằng vừa vào trò chơi, uống chén trà đầu tiên liền có độc. Bởi vậy, đối với kết quả này, coi như ngoài dự liệu, nhưng hợp lý. Mà đối phương có thể sống sót, Lý Văn Phong cũng không kỳ quái, dù sao cũng là người chơi có đánh giá cao hơn Lý Văn Phong, chắc chắn cũng có một số đạo cụ hiếm có mà Lý Văn Phong không biết. Lại thêm độc mà Lý Văn Phong dùng là độc dược bản địa của thế giới này, mặc dù đã được mệnh danh là độc nhất, nhưng cuối cùng vẫn không có hiệu quả nhanh chóng như vậy. Nếu có thể làm ra một ít độc dược như cyanua thì tốt, đáng tiếc, ta không hiểu kiến thức tinh luyện tương ứng, về thời gian cũng không kịp. Lý Văn Phong tiếc nuối lắc đầu. Nếu có độc dược cực độc như cyanua thì cần gì phải phiền phức như vậy. Nhưng đáng tiếc, Lý Văn Phong không hiểu kiến thức chuyên nghiệp về cyanua, thứ hai là thời gian Lý Văn Phong vào màn chơi này cũng không lâu, có thể lợi dụng tài nguyên trong tay, hiểu rõ tình hình của từng hoàng tử tham gia tranh đoạt ngôi vị trong màn chơi này và cục diện trước mắt đã được coi là không tệ. Nhiều hơn nữa thì có chút vượt quá sự cân bằng của trò chơi. Đến lúc đó, e rằng sẽ đến lượt Lý Văn Phong là người vào trò chơi muộn nhất. Được rồi,
Kết quả này đã rất không tệ, tuy không thể loại đối phương khỏi cuộc chơi, nhưng cũng coi như làm cho tàn phế, sau này tìm cơ hội làm thịt là được. Lý Văn Phong không nghĩ nhiều nữa, bắt đầu tập trung nhìn sách trong tay. Lý Văn Phong cũng đã sớm phát hiện, trong mỗi màn chơi, cố gắng học hỏi nhiều thứ, chuyển hóa và nâng cao thuộc tính giao diện của bản thân mới là cách tối đa hóa lợi ích của mỗi màn chơi. Bởi vậy, Lý Văn Phong cũng là người có thời gian liền chuyên chú học tập. Vừa vặn vì sự kiện hạ độc, trong mấy ngày tới, kinh thành e rằng sẽ thần hồn nát thần tính, không dễ hành động thiếu suy nghĩ. Cho nên, thay vì lãng phí thời gian, chi bằng tập trung học hỏi một chút. Mang theo suy nghĩ này, Lý Văn Phong vùi đầu vào biển sách của Vương phủ, chuyên chú học tập các loại kỹ năng và võ công có thể tồn tại bên trong. Cứ như vậy, 5 ngày thời gian trôi qua. Vào ngày này, Lý Văn Phong dùng xong bữa sáng, liền lại một lần nữa đi đến thư phòng. Gần đây, Lý Văn Phong phát hiện một bản hô hấp pháp trong thư phòng, luyện theo 5 ngày, lại tăng 0.01 thể lực. Điều này khiến Lý Văn Phong mừng rỡ. Thời hạn của màn chơi này là 1 năm trong phó bản, theo tỷ lệ 24/1 giữa thời gian trong trò chơi và hiện thực, ở hiện thực chính là 15 ngày. Trừ thời gian ăn uống ngủ nghỉ trong hiện thực, lại thêm chiến đấu trong trò chơi, Lý Văn Phong tối thiểu còn có 200 ngày trong trò chơi để luyện bản hô hấp pháp này. Mà 5 ngày 0.01, 50 ngày chính là 0.1, 200 ngày chính là 0.4, một màn chơi liền có thể tăng thuộc tính thể lực trong giao diện thuộc tính lên 0.4, điều này đã rất tốt. Bởi vậy, Lý Văn Phong mấy ngày nay luyện tập đặc biệt chăm chỉ. Tuy nhiên, lần này, ngay khi Lý Văn Phong đi vào thư phòng, mới bắt đầu luyện không bao lâu, đột nhiên, một trận tiếng ồn ào từ bên ngoài sân nhỏ truyền đến. Bị quấy rầy sự yên tĩnh, Lý Văn Phong nhướng mày, định đứng dậy ra ngoài quát mắng. Nhưng còn không đợi Lý Văn Phong đứng dậy, cửa thư phòng rầm một tiếng bị đẩy mạnh ra, một nam tử mặc quan phục, đội mũ quan, mặt đầy râu, khí chất chính nghĩa lẫm liệt, mang theo một đội thị vệ đeo đao xông vào. Sau đó, liền nghe nam tử này quát lớn, "Bát vương gia, tại hạ Tống Nhân Phong, phụng mệnh hoàng thượng điều tra rõ vụ án Thập Tam hoàng tử bị hạ độc. Lần này đến đây là nghi ngờ ngài có liên quan đến việc hạ độc mưu hại Thập Tam điện hạ, xin theo chúng ta đi một chuyến." Lý Văn Phong nghe xong, mặt mũi mờ mịt. Làm sao có thể? Lý Văn Phong mờ mịt không phải là tội danh, mà là mờ mịt trước mắt Tống Nhân Phong, đối phương làm thế nào điều tra ra được trên đầu Lý Văn Phong. Một ngày sau, hoàng cung, ngự thư phòng. Tống Nhân Phong đứng trước bàn đọc sách, không kiêu ngạo không tự ti chờ đợi. Lão hoàng đế tràn ngập uy nghiêm hoàng quyền, ngồi ngay ngắn trước long ỷ, xem kỹ bản kết án do Tống Nhân Phong trình lên, trên mặt không vui không buồn, không nhìn ra được tâm trạng như thế nào. Một lát sau, vị lão hoàng đế đại chu này mới từ từ ngẩng đầu, nhìn về phía Tống Nhân Phong, chau mày nói, "Tống Ái Khanh, ngươi xác định vụ án này thực sự là do Bát hoàng tử gây ra?" Lão hoàng đế vốn cho rằng là người ngoài hạ độc mưu hại hoàng thất, kết quả lại là con trai thứ 8 của lão hoàng đế muốn hại con trai thứ 13. Lại là một bê bối hoàng thất. Hơn nữa còn là sự kiện huynh đệ tương tàn ác liệt như vậy. Lão hoàng đế không muốn tin, nhưng bản kết án của Tống Nhân Phong đã trình bày rõ ràng quá trình điều tra, các loại manh mối, nhân chứng vật chứng, lão hoàng đế không muốn tin cũng khó. "Vâng." Tống Nhân Phong chắp tay trả lời, "Hạ quan điều tra phát hiện, tất cả manh mối đều chỉ hướng Bát vương gia, chỉ là..." Nói đến đây, Tống Nhân Phong trên mặt nổi lên một chút lo lắng. Lão hoàng đế thấy vậy, vội vàng hỏi, "Chỉ là cái gì?" Nếu có thể, lão hoàng đế thực sự không muốn tin chuyện này thật sự xảy ra giữa các con trai của lão hoàng đế. Bởi vậy, nghe Tống Nhân Phong nói có lo lắng, lão hoàng đế lập tức truy hỏi. Tống Nhân Phong nghe lão hoàng đế truy hỏi, nhíu mày nói, "Chỉ là quá trình điều tra quá thuận lợi." Lão hoàng đế mặt không biểu cảm. Đây là tranh công hay là khoe khoang? Đây căn bản không phải là điều lão hoàng đế muốn nghe. Nhưng đáng tiếc, có lẽ là lão hoàng đế hỉ nộ vô tình quá lâu, khiến người ta khó mà phỏng đoán. Tống Nhân Phong cũng không phát hiện cảm xúc của lão hoàng đế không đúng, vẫn phối hợp nhíu mày nói, "Mỗi một manh mối đều có thể tra đến cùng, mỗi một vật chứng đều có thể kịp thời phát hiện, mỗi một nhân chứng đều hoàn hảo không có chuyện gì. Nói thật, hạ quan phá án nhiều năm như vậy, đã rất lâu không gặp được vụ án trơn tru như vậy. Phải không?" Lão hoàng đế nghe xong, cười như không cười. Tống Nhân Phong lại vẫn còn đắm chìm trong nỗi lo lắng của mình, cau mày nói, "Cảm giác này giống như có một bàn tay vô hình đang trong bóng tối khống chế và dẫn dắt tất cả mọi thứ." "Hả?" Nghe đến đây, lão hoàng đế cuối cùng cũng mừng rỡ, "Tống Ái Khanh, ý của ngươi là trong này có kỳ quặc?" "Ách, cái này thì không có." Tống Nhân Phong nghe lão hoàng đế nói, sững sờ, khom người chắp tay nói, "Việc Bát vương gia hạ độc cơ bản là thật, nhân chứng vật chứng đều có. Hạ quan chỉ là nghi hoặc đối với việc điều tra lần này quá trơn tru mà thôi. Đi." Lão hoàng đế bất lực khoát tay, "Ngươi lui xuống đi, chuyện này trẫm muốn suy tính một chút xem xử lý như thế nào." "Vâng." Tống Nhân Phong lên tiếng, sau đó liền lui ra khỏi ngự thư phòng. Chỉ để lại lão hoàng đế mặt không biểu cảm nhìn bản kết án trước mặt, thật lâu không thể quyết định. Khi toàn bộ hoàng cung, thậm chí toàn bộ kinh thành Đại Chu, xôn xao vì sự kiện hoàng tử thứ 13 bị người hạ độc. Tô Lăng, nhân vật chính của chúng ta, những ngày này lại có vẻ đặc biệt nhàn nhã. Hoàng tử các vốn là nơi ở cho các hoàng tử chưa có phủ riêng, sống trong cung, nhưng hiện tại lại chỉ có mình Tô Lăng ở. Lý do là,
hoặc là các hoàng tử khác tuổi còn nhỏ, vẫn đang ở cùng mẫu phi, hoặc là đã đến tuổi thành hôn, cưới vợ, được lão hoàng đế ban thưởng vương vị, có phủ riêng. Chỉ có Tô Lăng, vì tiền thân Chu Minh Nghĩa muốn cưới gái Thanh Lâu, làm chuyện xấu mặt, bị lão hoàng đế chán ghét, nên đến nay vẫn chưa thành hôn, cũng không được ban thưởng vương phủ. Tuy nhiên, việc hoàng tử các không có hoàng tử khác, cũng khiến nơi này trở thành phủ đệ riêng của hắn. Đây là ngày thứ 5 sau khi bị hạ độc. Vào giữa trưa, hắn được nha hoàn thiếp thân Tiểu Điệp đỡ ra khỏi phòng, vừa khôi phục huấn luyện, vừa tiện thể phơi nắng. Thập Tam điện hạ, ngài nhất định có thể. Tiểu Điệp đỡ lấy Tô Lăng đang run rẩy trên đường, khích lệ nói. Từ khi bị hạ độc, Tô Lăng liền đóng vai một bộ tinh thần uể oải, thỉnh thoảng ho khan, ốm yếu. Đồng thời, hắn còn kiên trì mỗi ngày tuần hoàn theo lời dặn của bác sĩ của Thái y viện, vào giữa trưa, khi mặt trời rực rỡ, liền để nha hoàn Tiểu Điệp đỡ mình ra ngoài phơi nắng. Làm như vậy, tự nhiên là để diễn cho trọn vai, cho thị vệ tuần tra khu vực này và những cung nữ, thái giám ngẫu nhiên đi ngang qua đây, tìm hiểu tình hình bệnh tình của hắn, nhìn thấy. Khi cần thiết, những người này cũng có thể làm chứng cứ ngoại phạm cho hắn. Tuy nhiên, mấy ngày nay hắn thực sự không đi đâu, phần lớn thời gian đều nằm trên giường. Chuyện này người bình thường có lẽ không chịu nổi, nhưng đối với Tô Lăng, người đã ở trạng thái người thực vật hơn 1 năm, đơn giản không có gì đáng kể. Đương nhiên, đây là những gì người ngoài, bao gồm cả nha hoàn thiếp thân Tiểu Điệp, nhìn thấy. Nhưng kỳ thực, Tô Lăng những ngày này đang âm thầm thông qua việc phát triển từng quân cờ, dẫn dắt Tống Nhân Phong, vị cao thủ phá án đệ nhất Đại Chu, từng bước tuần hoàn theo kết quả hắn mong muốn, đem vụ án điều tra đến Bát Vương gia Chu Minh Thành. Thân phận của hắn tuy không cao trong cung, nhưng đó là so với các hoàng tử khác. Đối với những người khác trong cung, như quan viên, thị vệ, thái giám, cung nữ, thân phận hoàng tử của hắn là biểu tượng của quyền lực tuyệt đối, đại diện cho hoàng quyền. Với thân phận như vậy, lại thêm năng lực bản thân toàn chi có thể nhìn trộm thông tin cuộc đời người khác, Tô Lăng muốn phát triển người khác thành quân cờ của mình, đơn giản không thể dễ dàng hơn. Đầu tiên là nói toạc ra những việc vi phạm lệnh cấm mà đối phương đã làm trong cung, lấy nhược điểm uy hiếp, sau đó lại thêm tương lai đăng cơ sẽ trọng thưởng hứa hẹn, không ai có thể chống lại được. Mấy ngày gần đây, Tô Lăng đã phát triển thống lĩnh thị vệ tuần tra khu vực này và nhiều thị vệ khác, còn có một số thái giám và cung nữ khác để giúp hắn làm việc. Những người này không hề biết đến sự tồn tại của nhau, đều cho rằng mình là tâm phúc của Tô Lăng. Tô Lăng âm thầm sai khiến những người này, theo hắn phân phó, làm một loạt những việc nhìn như vô nghĩa, cực kỳ vụn vặt, nhưng kỳ thực là để lại cho Tống Nhân Phong một loạt nhân chứng, vật chứng, manh mối. Dựa vào những manh mối này, từng bước một, dẫn dắt Tống Nhân Phong, theo sự sắp đặt của hắn, tra ra nguồn cung cấp cam thanh độc gần đây trong kinh thành, rồi tra ra những nguồn hàng này chảy về đâu, cuối cùng tra đến Bát Vương phủ và Chu Minh Thành. Vị Tống Nhân Phong kia tuy cũng là người thông minh, nhưng làm sao biết Tô Lăng dựa vào năng lực bản thân toàn chi, trực tiếp suy diễn ra kết quả, sau đó sớm mấy ngày sắp xếp những người này để lại manh mối. Thời đại này lại không có camera giám sát, bởi vậy, Tống Nhân Phong dù thông minh, trong lòng đối với trình độ trơn tru của lần điều tra này có lo lắng, cũng khó có thể tìm ra nguồn gốc, truy xét đến Tô Lăng. Bởi vì, vốn dĩ chính là chân tướng sự việc, chỉ là quá mức thuận lợi mà thôi. Tống Nhân Phong có thể cảm giác được một bàn tay vô hình đang thao túng tất cả những điều này, đã được coi là vô cùng thông minh. Hắn thực sự cũng đã đúng. Tô Lăng chính là bàn tay vô hình đó. Nói đến, cũng may mà người chơi tên là Lý Văn Phong này lại dùng độc dược của thế giới này. Nếu không, thật sự không có cách nào lợi dụng điểm này để giải quyết đối phương. Đến lúc đó, hắn cũng chỉ có thể lặp lại chiêu cũ, tạo ra tai nạn để giải quyết đối phương. Nhưng như vậy thì quá phiền phức. Việc tiếp nhận thông tin cá nhân và lượng tính toán quá mức to lớn, hao tâm tốn sức không nói, còn vô cùng tốn thời gian. Trong tình huống có những biện pháp khác, Tô Lăng cũng không muốn dùng phương pháp này. Kết cục hiện tại này liền dễ dàng. Dưới ánh mặt trời, Tô Lăng vừa tập tễnh luyện tập đi lại dưới sự dìu dắt và cổ vũ của Tiểu Điệp, vừa phơi nắng, lặng lẽ chờ đợi. Không lâu sau, một loạt tiếng bước chân đột nhiên truyền đến từ ngoài sân. Ngay sau đó, một tiếng hét lớn the thé của Hoạn Quan, người chưa tới, âm thanh đã đến trước, thánh chỉ đến. Thập Tam hoàng tử Chu Minh Nghĩa tiếp chỉ. Thập Tam điện hạ, thánh chỉ đến rồi. Tiểu Điệp lập tức khẩn trương lắp bắp. Mặc dù Tiểu Điệp chỉ là một nha hoàn, nhưng cũng hiểu quy củ trong cung, đồng thời cũng biết đương kim thánh thượng đã ra lệnh cho Tống Nhân Phong, Tống đại nhân, cao thủ phá án đệ nhất Đại Chu, điều tra rõ vụ án Thập Tam hoàng tử bị người hạ độc. Bởi vì Tống Nhân Phong sau khi tiếp nhận vụ án này, người đầu tiên tìm đến chính là nàng, tiếp theo là Tô Lăng, người bị hại. Nhưng ngoài ra, nàng không biết gì cả. Tống Nhân Phong sau khi hỏi thăm nàng một vài vấn đề, cũng không đến tìm nàng nữa. Liên quan đến tiến độ điều tra và chân tướng cuối cùng, nàng hoàn toàn không biết. Mà khi thánh chỉ đến, điều này đại diện cho việc này đã có kết quả. Nhưng không biết kết quả cuối cùng là gì, nàng càng thêm khẩn trương. Tiểu Điệp, không cần khẩn trương, đã trong sạch thì không cần lo lắng. Tô Lăng cười trấn an nói, ta tin tưởng Tống đại nhân chắc chắn sẽ trả lại sự trong sạch cho ngươi. Được rồi, dìu ta ra tiếp chỉ. Vâng. Cho dù có Tô Lăng trấn an, nhưng Tiểu Điệp vẫn rất khẩn trương. Tuy nhiên, nàng vẫn làm theo lời, đỡ Tô Lăng ốm yếu, đi ra ngoài sân.
Khi hai người đi ra ngoài sân, liền nhìn thấy tổng quản đại thái giám Trương Hải, bên cạnh lão hoàng đế, đang hai tay dâng thánh chỉ, chờ đợi Tô Lăng. Khi nhìn thấy Tô Lăng đi ra, vị đại thái giám này liền nói, thập tam hoàng tử thân thể không khỏe, lão nô lúc đến, bệ hạ từng đặc biệt dặn dò, không cần làm lễ quỳ, đứng tiếp chỉ là được. Khụ khụ, cảm ơn phụ hoàng thương cảm. Tô Lăng ho khan đúng lúc 2 tiếng, nói lời cảm ơn. Sau đó, liền được tiểu điệp dìu, nghe Trương Hải Trương công công tuyên đọc thánh chỉ, phụng thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết. Sau khi tuyên đọc thánh ân, cuối cùng, ở phần cuối, nghênh đón sự xử lý cuối cùng của chuyện này. Bát hoàng tử Chu Minh Thành bị ma quỷ ám ảnh, lấy độc dược cam thanh giết hại huynh đệ tương tàn, chính là không tuân theo tổ huấn của tiên hoàng, tội đại nghịch bất đạo, theo lý phải chịu cực hình để răn đe. Nhưng niệm tình lần đầu vi phạm, thành tâm hối cải, thập tam hoàng tử Chu Minh Nghĩa cũng không có gì đáng ngại về tính mạng, phạt vào tông nhân phủ sám hối 3 năm, tước bỏ vương vị. Ngoài ra, tước đoạt 1 vạn lượng hoàng kim, 10 vạn lượng bạch ngân, dùng cho thập tam hoàng tử điều dưỡng cơ thể sau này, khâm thử. Đọc xong thánh chỉ, Trương công công trắng trẻo mập mạp nhìn về phía Tô Lăng, dùng giọng the thé, vẻ mặt từ tốn nói, thập tam điện hạ, tiếp chỉ. Cho dù trước đây không lâu, khi lão hoàng đế cho người viết tờ thánh chỉ này, Tô Lăng đã thông qua phản hồi của bản thân toàn chi, biết kết quả. Nhưng khi nghe xong tuyên đọc, Tô Lăng vẫn không nhịn được cảm thán trong lòng. Không hổ là hoàng tử thứ không được yêu thích nhất, bị huynh đệ hạ độc mưu hại, trong tình huống chứng cứ rõ ràng, đối phương bị xử phạt lại có thể nhẹ như vậy, độ khó của màn chơi này thật sự không phải bình thường. Đổi lại đối tượng mưu hại là thái tử, e rằng đã răn đe rồi. Đương nhiên, cảm thán thì cảm thán, Tô Lăng trên mặt vẫn run rẩy đi đến trước mặt Trương công công, nhận lấy thánh chỉ, đồng thời nói lời cảm ơn. Kết quả này kỳ thực cũng như nhau. Tông nhân phủ ở trong hoàng cung, mà số lượng người trong hoàng cung không tính là nhiều, chỉ cần mới vào hoàng cung, vậy thì đối với hắn mà nói, kết cục không có gì khác biệt. Tuy nhiên, chính là thái độ của lão hoàng đế đối với hắn. Lão già, đây là ngươi tự tìm. Ý nghĩ nào đó trước đây của Tô Lăng đã có thể kiên định. Chạng vạng tối, màn đêm dần buông xuống. Theo sắc trời tối dần, các tòa cung điện trong hoàng cung, các điểm tuần tra cũng lần lượt thắp nến. Mặc dù không thể giống như ánh đèn của thành phố hiện đại, chiếu sáng cả hoàng cung, nhưng đại thể các khu vực chủ yếu vẫn có thể chiếu sáng. Chỉ có lãnh cung, kho của người lao dịch, các khu vực hẻo lánh, theo màn đêm buông xuống, bị bóng tối xâm chiếm hoàn toàn. Hoàng tử các, thập tam điện hạ, nhiều ngân lượng quá. Khi Tô Lăng nhận thánh chỉ xong, cái gọi là tước đoạt 1 vạn lượng hoàng kim và 100.000 lượng bạc trắng của Bát vương gia liền được đưa đến hoàng tử các. Tổng cộng 11 giường lớn. Mở một giường ra, ánh sáng vàng rực rỡ tràn ngập, trực tiếp chiếu sáng không ít gian phòng của Tô Lăng. Mà 10 giường còn lại, mở ra cũng là một màu trắng bạc. Tiểu điệp chưa từng thấy nhiều ngân lượng như vậy, bởi vậy nhất thời thấy rất si mê. Tô Lăng ngược lại không có cảm giác gì, dù sao những hoàng kim, bạch ngân này cũng chỉ là của thế giới này, lại không mang đi được, hắn tự nhiên sẽ không kích động. Tiểu điệp, gọi thị vệ bên ngoài chuẩn bị kiệu, ta muốn đi thái y viện tự mình lấy thuốc. Sau khi tiểu điệp si mê nhìn một hồi, Tô Lăng nói. Tiểu điệp nghe xong, nếu là bình thường, nàng sẽ nói những chuyện nhỏ nhặt này không cần làm phiền điện hạ, ta đi là được. Nhưng bây giờ, vừa trải qua sự kiện hạ độc, nàng lại không thể nói ra những lời này. Nàng cũng sợ mình đi lấy thuốc lại xảy ra chuyện gì. Bởi vậy, sau khi hơi trầm mặc, nàng ngoan ngoãn gật đầu đáp, vâng. Nguyên bản hoàng tử các không có thị vệ chuyên môn bảo vệ, nhưng cũng chính vì sự kiện hạ độc, các thị vệ ban đầu tuần tra khu vực này trong cung đều bị điều đến bảo vệ Tô Lăng và chờ đợi hắn phân công. Nghe Tô Lăng muốn đích thân đi lấy thuốc, những thị vệ này đều khẽ giật mình, nhưng lập tức cũng hoàn toàn hiểu rõ. Vị thập tam hoàng tử này là một khi bị rắn cắn, 10 năm sợ dây thừng, bị độc sợ. Vừa vặn, bọn họ cũng có chút không dám đảm đương chuyện này, vị thập tam hoàng tử này nguyện ý tự mình đi lấy thuốc, đó là tốt nhất. Thế là, đám người chuẩn bị kiệu, khiêng Tô Lăng đi về phía thái y viện. Lúc này, trời đã tối hẳn, mặc dù nhiều nơi ven đường trong cung đều có chậu than và bó đuốc, nhưng ánh sáng vẫn không thể so sánh với ban ngày. Bởi vậy, không ai chú ý tới, khi kiệu đi qua gần ngự thiện phòng, một chiếc túi tiền thô ráp bằng vải bố lặng lẽ rơi xuống đường, từ dưới rèm của chiếc kiệu mà đám người đang khiêng. Rất nhanh, chiếc kiệu liền biến mất ở cuối con đường này. Mà khoảng một nén nhang sau khi chiếc kiệu biến mất, một nam tử có thân hình không cao, nhưng vóc dáng chắc nịch, mặc trang phục của ngự thiện phòng, từ một nơi khác đi vào con đường này. Hắn vừa đi, vừa ngâm nga một khúc nhạc không tên, bỗng nhiên, chân hắn trượt, thân hình mất thăng bằng, trực tiếp ngã xuống đất. Xui xẻo, thứ quỷ gì? Nam tử vô thức mắng một tiếng, đồng thời nhặt lên thứ khiến mình trượt chân, định ném sang một bên. Nhưng khi hắn nâng tay lên đỉnh đầu, bỗng nhiên vô thức ước lượng, phát hiện vật trong tay hình như vẫn rất có trọng lượng, lập tức, hắn sáng mắt lên, vội vàng hạ tay xuống, nhìn vật trong tay. Khi thấy trong tay là một chiếc túi tiền thô ráp bằng vải bố, bên trong phồng lên, hắn mừng rỡ, vội vàng mở túi tiền ra xem xét. Cái này xem xét, quả nhiên, như hắn phỏng đoán, bên trong chứa một thỏi bạc nặng trĩu. Bạc, lại là bạc. Trong nháy mắt, hắn không còn cảm thấy xui xẻo,
ngược lại cảm thấy mình hôm nay gặp vận may, lại nhặt được một thỏi bạc lớn như vậy. Hơn nữa, từ chất liệu của chiếc túi tiền này, rõ ràng không phải là của những người có thân phận tôn quý trong cung. Nói cách khác, hắn nuốt thỏi bạc này hoàn toàn không có vấn đề. Hắc hắc, chắc là của tên xui xẻo nào đó để dành dưỡng già. Cười hắc hắc xong, nam tử liền nhanh chóng kéo túi tiền lại, sau đó nhìn xung quanh, phát hiện không có ai, lúc này mới đứng dậy, bước nhanh rời khỏi con đường này. Sau đó, hắn một đường trở về ngự thiện phòng, định về nơi mình ngủ, cất kỹ thỏi bạc này, nhưng đi đến nửa đường, lại đột nhiên bị một quản sự của phòng bếp gọi lại, "Này, ngươi, lại đây." Nam tử nghe có người gọi hắn, vốn đã có chút chột dạ, lập tức giật mình. "Hả? Gọi ta sao? Không phải ngươi thì là ai, mau lại đây, hiện tại phòng bếp thiếu người, ngươi giúp đỡ đưa một phần thức ăn." "A, đến ngay." Nghe nói chỉ là đưa thức ăn, nam tử trong lòng lập tức thở phào nhẹ nhõm, cũng không còn khẩn trương như vậy, thuận miệng hỏi, "Vị quản sự đại nhân này, đã muộn thế này rồi, là ai phải dùng bữa vậy? Trong cung không phải có quy củ, ngoại trừ giờ ăn, thời gian khác không được mở bếp sao?" "Không nên hỏi thì đừng hỏi, cẩn thận họa từ miệng mà ra." Quản sự lúc này lạnh giọng khiển trách. Nam tử nghe vậy, hậm hực ngậm miệng. Sau đó, nam tử liền theo quản sự đi vào phòng bếp, nơi này đã chuẩn bị sẵn thức ăn, chỉ là vì số lượng quá nhiều, hiện tại lại không phải giờ mở bếp, thiếu người, không tìm được người đưa mà thôi. Nam tử liếc nhìn, phát hiện không ít người giống như hắn, đều là bị tạm thời bắt đến, vậy liền không nghĩ nhiều nữa. Rất nhanh, những đầu bếp bị bắt lính, liền mỗi người bưng một món ăn, theo thứ tự xuất phát. Một đoàn người đi trong cung, một đường tiến lên. Rất nhanh, nam tử liền phát hiện, hướng đi của bọn họ hình như là hướng về tông nhân phủ. Thì ra là vị gia nào đó đói bụng. Nam tử lập tức tỏ vẻ bừng tỉnh đại ngộ, nhớ lại tin tức truyền ra trong cung hôm nay. Bát hoàng tử hạ độc mưu hại thập tam hoàng tử, bị đương kim thánh thượng trừng phạt, giam vào tông nhân phủ sám hối. Nghe nói, vị bát hoàng tử này sáng sớm đã bị vị thần thám đệ nhất đại chu Tống đại nhân bắt lại, sau đó giam giữ thẩm vấn một ngày, chạng vạng tối mới giam vào tông nhân phủ. Một ngày không ăn đồ vật, lại là hoàng tử, cũng khó trách ngự thiện phòng phá vỡ quy củ, chạng vạng tối mở bếp. Nam tử thầm nhủ trong lòng. Rất nhanh, một đoàn người liền đi tới tông nhân phủ. Một đường đi vào, nam tử không nhịn được lặng lẽ quan sát tông nhân phủ trong truyền thuyết, nơi quản lý hầu hết mọi công việc của hoàng thất, trong lòng tràn đầy hiếu kỳ. Bỗng nhiên, người phía trước đột ngột dừng lại, nam tử vội vàng không kịp chuẩn bị, suýt chút nữa đâm vào người phía trước. May mắn hắn phản ứng kịp thời, vội vàng dừng bước chân, lúc này mới hiểm hóc tránh được va chạm. Nhưng sau đó, nam tử nhìn về phía trước, biến sắc. Lúc này, những người đưa thức ăn bọn họ đã đi vào bên trong tông nhân phủ, đến một sân trong, bắt đầu lần lượt đưa thức ăn vào trong xương phòng trong sân. Thế nhưng, ngay tại cửa xương phòng, lại có một đội thị vệ canh giữ ở cửa, kiểm tra từng người đi vào. Điều này lập tức khiến nam tử lo lắng. Trên người hắn còn có thỏi bạc nhặt được chưa kịp cất. Nửa đêm mang theo một thỏi bạc lớn như vậy, không cần nghĩ, chắc chắn sẽ dẫn đến nghi ngờ. Nghĩ tới đây, phản ứng đầu tiên của nam tử là tìm một chỗ giấu chiếc túi tiền, đợi sau khi đưa xong thức ăn, rời đi thì mang theo. Nhưng xung quanh đây dường như không có địa điểm ẩn nấp thích hợp, giấu quá lộ liễu lại dễ bị nhặt mất. Trong lúc nhất thời, nam tử gấp đến độ ánh mắt nhìn quanh. Bỗng nhiên, ánh mắt của hắn dừng lại ở chiếc vạc nước dùng để chứa nước trong sân, lập tức, hắn có chủ ý trong lòng. Tông nhân phủ, phòng sám hối. Nơi này là nơi giam giữ các thành viên hoàng tộc phạm tội của Đại Chu. Khi Lý Văn Phong được đưa đến đây, cũng không hề ồn ào, mà an tĩnh ngồi xuống, vừa quan sát tình hình của tông nhân phủ này, đề phòng tình huống đột phát bất cứ lúc nào, vừa suy tư chân tướng của cả sự việc. Ban ngày, hắn vội vàng không kịp chuẩn bị tìm đến, quả thực có chút hoang mang. Sau đó, người họ Tống kia đưa ra một loạt chứng cứ trước mặt hắn, xác nhận cam thanh độc đúng là do Bát Vương phủ mua, đồng thời còn tìm được hạ nhân trong phủ, lấy nhân chứng hình thức xác nhận hắn đã bảo người ta lấy cam thanh độc cho hắn. Bởi vì là sự thật, hắn thực sự không thể chối cãi, muốn trách chỉ có thể trách hắn quá bất cẩn, lại dùng độc dược của thế giới này. Tuy nhiên, chuyện này hiện tại đã qua. Hình phạt đối với hắn cũng đã đưa ra, giam vào tông nhân phủ 3 năm sám hối. Đối với kết quả này, kỳ thực hắn có chút bất ngờ. Đầu độc huynh đệ mà chỉ là sám hối 3 năm. Hình phạt này quá nhẹ. Nhưng rất nhanh, hắn liền nghĩ đến, trước đây hắn đã điều tra, liên quan đến vị người chơi có đánh giá trò chơi cao hơn hắn, nhập vai hoàng tử ở thế giới này. Hoàng tử thứ bị hoàng đế chán ghét, vì đã làm mất mặt hoàng thất Đại Chu. Cần phải chán ghét đến mức nào mới có thể khiến hành vi đầu độc huynh đệ không bị phạt nặng? Lý Văn Phong lắc đầu. Trải qua một ngày suy nghĩ, hắn cũng phát hiện ra một số mánh khóe. Vị người chơi có đánh giá trò chơi cao hơn hắn kia, e rằng không đơn giản như hắn nghĩ. Lúc đó, chứng cứ mà người họ Tống kia đưa ra cho hắn quá mức phong phú đến mức mỗi một mắt xích đều vô cùng chi tiết. Điều này ngược lại cho người ta một cảm giác kỳ quái. Lúc đó hắn không nói ra được, nhưng bây giờ, sau khi tự hỏi một ngày, hắn cuối cùng đã hiểu rõ loại cảm giác kỳ quái đó là gì. Thao túng, một loại cảm giác được sắp đặt rõ ràng. Mặc dù không biết tên kia làm thế nào, nhưng chắc chắn là tên kia làm.
Chỉ có lực lượng từ bên ngoài mới có thể làm được đến mức độ này. Chỉ là, đối phương rốt cuộc làm thế nào, hắn còn nghĩ không ra. Nhưng không sao, lần này là hắn chủ quan, coi thường người chơi có đánh giá trò chơi cao hơn hắn, nhưng tục ngữ có câu, thắng bại là chuyện thường của binh gia, làm lại từ đầu là được. Lần sau ta sẽ không xem nhẹ ngươi nữa, chờ xem. Lý Văn Phong nheo mắt, thầm nghĩ trong lòng. Bát Vương gia, dùng bữa. Bỗng nhiên, ngoài cửa truyền đến thanh âm của quản sự tông nhân phủ, kéo suy nghĩ của Lý Văn Phong trở lại. Hắn nhàn nhạt gật đầu, khôi phục diễn xuất của Vương gia, duy trì thiết lập của màn chơi này. Rất nhanh, từng món ăn liền được từng người đầu bếp bưng đưa đến trước mặt hắn. Đã thử độc chưa? Lý Văn Phong hỏi. Quản sự tông nhân phủ cung kính trả lời, đã thử qua. Lý Văn Phong nghe xong, lúc này mới ngồi xuống, nhưng không lập tức ăn, mặc dù hắn đói bụng một ngày, hiện tại đã đói meo, nhưng vẫn cố nín lại, dùng phương pháp của mình, thử độc lại một lần nữa. Khi phát hiện đồ ăn đều không có độc, kết hợp lại cũng sẽ không có phản ứng hóa học gì, hắn lúc này mới thực sự yên tâm. Lấy một chút nước đến. Lý Văn Phong phân phó. Bản thân hắn ở hiện thực có một thói quen, đó là khi ăn cơm thích dùng nước, nếu không sẽ cảm thấy đồ ăn rất khô, khó nuốt. Mà lúc đến, vì quá đói khát, hắn đã uống không ít nước để lót dạ, trước khi uống, hắn đã thử độc nước của tông nhân phủ, ngay nửa giờ trước. Rất nhanh, quản sự tông nhân phủ liền sai người lấy nước từ trong chum nước trong sân. Đến đây, Lý Văn Phong rốt cục cũng không nhịn được nữa, bắt đầu ăn ngấu nghiến. Vừa ăn vừa nghĩ, màn này tính ngươi thắng, đợi ta ăn no rồi sẽ tiếp tục đấu với ngươi. Ý niệm vừa nảy lên, sau một khắc, một cơn đau dữ dội đột nhiên từ trong bụng hắn lan ra khắp toàn thân. Một tiếng hét thảm, trong nháy mắt từ trong miệng hắn phát ra. Ngay sau đó, liền thấy hắn đau đớn ngã xuống đất, không ngừng lăn lộn, trong miệng nôn ra rất nhiều máu tươi. Quản sự tông nhân phủ bên cạnh thấy vậy kinh hãi, vội vàng cúi xuống, hỏi: "Bát Vương gia, ngài sao vậy?" Hỏi thăm xong, gã lập tức quay đầu, hét lớn với bên ngoài: "Thái y, mau gọi thái y." Đáng tiếc, đã muộn. Bát Vương gia đang đau đớn lăn lộn trên mặt đất, nôn ra từng ngụm máu, đột nhiên ưỡn người, hoàn toàn cứng đờ, không còn hơi thở. Ký chủ bị người chơi Tô Lăng dùng cam thanh độc mưu hại, bị loại khỏi màn chơi này. Một thông báo trò chơi ngắn gọn, sau đó là ý thức đột nhiên bị rút khỏi cơ thể. Sau một trận cảm giác xuyên qua, Lý Văn Phong trở lại quảng trường trò chơi. Hắn sững sờ nhìn quảng trường ồn ào xung quanh, cơn đau dữ dội từ phần bụng truyền đến vẫn khiến hắn sợ hãi. Mặc dù hắn đã điều chỉnh cảm giác đau của trò chơi xuống mức thấp nhất là 1/10, nhưng loại đau đớn dữ dội đó, trong ký ức của hắn, cũng chỉ có lần bị viêm ruột thừa có thể so sánh được. Cái cam thanh độc này 1/10 cảm giác đau đã biến thái như vậy, sợ là 10 phần cảm giác đau không phải là đau chết người sao? Lý Văn Phong không nhịn được châm chọc một câu. Nhưng ngay sau đó, hắn bỗng nhiên sững người, kịp phản ứng lại điều gì đó. Cam thanh độc. Hắn lại trúng cam thanh độc. Đây không phải là độc mà hắn đã dùng để hạ độc người chơi hư hư thực thực có đánh giá trò chơi cao hơn hắn sao? Loại độc này thống khổ như vậy, hơn nữa chết nhanh như vậy, hắn sau khi xuất hiện cơn đau dữ dội ở phần bụng, không đến 10 giây liền tắt thở, tên kia làm sao có thể chịu đựng được đến khi được thái y cứu chữa. Vừa nghĩ đến đây, Lý Văn Phong trong nháy mắt mặt đỏ bừng. Chết tiệt, lại bị tên này đùa bỡn. Cam thanh độc độc tính biến thái như vậy, tên kia nếu thật sự uống vào, tuyệt đối đã sớm chết, căn bản không thể được thái y cứu chữa. Nói cách khác, tên kia trước đó đã phát hiện ra hắn hạ độc, căn bản không hề trúng độc. Nhưng hắn ta lại giả vờ trúng độc, để bản thân mình lơ là, thật quá đáng ghét. Lý Văn Phong hùng hổ, nhưng trong lòng lại không thể không chịu phục. Có thể khi vào trò chơi trong thời gian ngắn như vậy, nhìn thấu hắn hạ độc, lại sau đó âm thầm thúc đẩy thần thám đệ nhất trong trò chơi điều tra ra hắn. Càng là khi hắn bị giam vào tông nhân phủ, đã tiến hành thử độc nước trong tông nhân phủ trước đó không đến nửa giờ, nắm bắt thời gian này, hạ độc vào nước, cuối cùng hạ độc chết hắn. Bình tĩnh mà xem xét, đổi lại là hắn, căn bản không thể làm được những điều này. Đối phương quả không hổ là tồn tại có đánh giá trò chơi vượt qua hắn. Mặc dù hắn từ đầu đến cuối đều không nghĩ rõ ràng đối phương làm thế nào làm được những điều này, nhưng đối phương đúng là đã làm được. Hắn, người chơi cao thủ có đánh giá trò chơi cấp B ở màn chơi này, ngay cả mặt đối phương cũng chưa gặp đã bị loại, không thể không nói, đối phương thật sự quá mạnh. Tô Lăng đúng không? Lý Văn Phong lẩm bẩm cái tên này, trên mặt lộ ra sự bội phục từ tận đáy lòng, ta nhớ kỹ rồi. Hắn chuẩn bị đăng xuất vào diễn đàn trò chơi xem có thông tin gì liên quan đến người này không. Loại cao thủ này chắc chắn sẽ không vô danh. Đồng thời, trước khi đăng xuất, hắn cũng gửi lời mời kết bạn cho đối phương. Loại đại thần cấp bậc này, thêm bạn không có tổn thất, có cơ hội cùng chơi hình thức nhiều người, có lẽ có thể được mang bay cũng không biết chừng. Người chơi Hỏa Nha Trùng Thiên bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Một thông báo trò chơi đột nhiên xuất hiện trong phần tin tức động thái trò chơi dưới đáy mắt của tất cả người chơi còn lại trong màn chơi này. Lập tức, tất cả người chơi còn lại trong màn chơi này đều xôn xao. Vãi hồn con trồn, đã có người bị loại rồi sao? Thật trâu bò, ta còn chưa hoàn toàn làm rõ ràng tình hình, vậy mà đã có người bị loại. Có người chơi bị loại, theo nhiệm vụ chính của màn chơi này, cũng chính là có hoàng tử chết.
Mấy ngày nay thật là thời buổi rối loạn, trước có thập tam hoàng tử bị Bát hoàng tử hạ độc, sau đó Bát hoàng tử bị bắt vào tông nhân phủ, hiện tại lại có hoàng tử chết, chẳng lẽ tranh đấu đã bắt đầu? Làm sao bây giờ, ta còn chưa phát triển tốt, cũng còn chưa chiêu mộ được cao thủ nào ra dáng, vậy phải làm sao bây giờ? Các người chơi có cái nhìn khác nhau về thông báo động thái trò chơi này. Tuy nhiên, những điều này cũng chỉ là hoạt động tâm lý trong lòng họ, ở bên ngoài, bọn họ vẫn duy trì mô hình nhân vật hoàng tử của mình, đây là yêu cầu của hệ thống đối với mô hình nhân vật của họ. Mà khi Tô Lăng nhìn thấy thông báo động thái trò chơi này, hắn đang trên đường từ Thái y viện lấy thuốc trở về. Đối với thông báo động thái trò chơi này, với tư cách là người dẫn dắt tất cả những điều này, hắn tự nhiên cũng không có suy nghĩ gì nhiều. Số lượng người trong hoàng cung so với toàn bộ kinh thành tự nhiên ít hơn rất nhiều, trong khoảng thời gian hắn bị hạ độc còn chưa tra ra manh mối. Trong các tòa cung điện lớn nhỏ trong hoàng cung, đều phái cung nữ hoặc thái giám đến thăm hỏi hắn về đạo lý đối nhân xử thế. Dù sao hắn là hoàng tử duy nhất hiện tại sống ở hoàng tử các, mặc dù bên ngoài không có hy vọng kế vị, nhưng gặp phải chuyện bị hạ độc là đang khiêu khích thể diện của toàn bộ hoàng thất. Bởi vậy, phàm là người của hoàng thất, không quản xuất phát từ thật lòng hay giả dối, đều phải phái người đến xem, ít nhiều tỏ ý. Các hoàng tử khác cũng trong thời gian này phái người đến thăm. Cũng bởi vậy, thông qua những người đến thăm này, hắn cũng gián tiếp có gặp gỡ liên hệ với chủ nhân phía sau những người này, thu thập được thông tin cá nhân của tất cả hoàng tử và hầu hết mọi người trong hoàng cung. Chuyện về sau, tự nhiên liền thuận lý thành chương, đơn giản chính là kết hợp thông tin, hao tổn thời gian tiến hành suy diễn, cuối cùng đưa ra kết quả, sau đó lại theo kết quả suy diễn để sắp xếp. Thế giới này không có yếu tố tiên hiệp, huyền huyễn, nhiều nhất là có một chút yếu tố võ công trong phạm vi cực hạn của cơ thể người, hoàn toàn không đủ để trở thành biến số ảnh hưởng đến suy diễn của hắn, cho nên sự việc tiến triển cũng cực kỳ thuận lợi. Về phần độc dược cam thanh độc thì bắt nguồn từ Thái y viện. Hiện tại toàn bộ Thái y viện đã là người của hắn, nhất là vị Trần Thái y kia, cũng không biết đối phương nghĩ như thế nào. Đột nhiên đối với hắn như thiên lôi sai đâu đánh đó, nghiễm nhiên là một bộ đứng về phía hắn. Khi hắn đưa ra, bảo đối phương làm một chút cam thanh độc, ngâm trong vải thô, phơi khô, đảm bảo khi gặp nước có thể hòa tan ra. Yêu cầu rõ ràng như vậy là muốn hại người, đối phương cũng không chút do dự đồng ý, một chút từ chối cũng không có. Vốn Tô Lăng đã chuẩn bị sẵn tinh thần, dùng nhược điểm của đối phương để tiếp tục uy hiếp, lại dùng lời ngon ngọt về việc đăng cơ sau này để vừa đấm vừa xoa, kết quả lại chẳng cần dùng đến. Tuy nhiên như vậy cũng tốt, có thể tiết kiệm được rất nhiều chuyện. Tiếp theo là thu thập võ công quyền thuật của thế giới này, xem có thể luyện được một chút thuộc tính hoặc kỹ năng hay không, và lung lạc lòng người. Một màn kịch hạ độc, thu thập được thông tin cá nhân của tất cả hoàng tử, phân biệt ra được người chơi trong đó. Mục tiêu thứ nhất khi Tô Lăng vào trò chơi đã đạt được, tiếp theo là dần dần loại bỏ những người chơi này, sau đó tranh đoạt hoàng vị. Mà việc loại bỏ những người chơi còn lại, kỳ thực không khó, hắn thông qua xem xét thông tin cá nhân của những người chơi này, phát hiện ngoại trừ Lý Văn Phong có đánh giá trò chơi vòng trước là cấp B, trình độ bình quân cũng xấp xỉ ở mức cấp B, còn lại những người chơi khác có đánh giá trò chơi thực ra đều bình thường. Trong đó cao nhất cũng mới cấp D, còn lại không khác mấy là cấp E, thậm chí vị Đông cung thái tử, trước mắt là người thừa kế hoàng vị danh chính ngôn thuận, lại còn là một người chơi trình độ cấp F. Sở dĩ có thể khiến cho đánh giá trò chơi bình quân của người chơi màn này là D, thực sự là toàn bộ nhờ vào cấp S của hắn và cấp B của Lý Văn Phong. Với đám gà mờ này, hắn giải quyết chẳng qua là vấn đề thời gian. Ngược lại là cư dân bản địa của thế giới này, một số hoàng tử không bị người chơi nhập vai lại có chút uy hiếp đối với việc hắn lên ngôi hoàng vị, tỷ như Lục hoàng tử, Lục vương gia. Bề ngoài hiền lành, thân thiện, một bộ người tốt, nhưng trên thực tế lại âm thầm nuôi một nhóm tử sĩ mạnh mẽ trong kinh thành, cũng có liên hệ với Hỏa Nhung quốc, địch quốc của Đại Chu. Còn có thập tứ hoàng tử, ngày thường ra vẻ mọt sách cứng nhắc, nhưng trên thực tế cũng là một kẻ nằm gai nếm mật, giấu tài. Không chỉ đến chùa miếu nơi tiên hoàng xuất gia để phụng dưỡng tiên hoàng, lừa gạt được thủ dụ của tiên hoàng, chuẩn bị tùy thời mà phát, còn có qua lại mật thiết với một vị đại tướng quân đang chinh phạt ở biên cảnh, tay nắm binh quyền. Hai cư dân bản địa này ngược lại là uy hiếp lớn nhất trên con đường đăng cơ của hắn. Hai người này cũng là quân cờ không tệ, có thể lợi dụng một chút. Tô Lăng vừa ngồi trên kiệu về hoàng tử các, vừa suy tư làm thế nào để lợi dụng hai vị hoàng tử bản địa này. Mà ngay khi Tô Lăng về hoàng tử các, thì tin tức Bát hoàng tử Chu Minh Thành bị người hạ độc chết trong tông nhân phủ cũng nhanh chóng truyền đến tai lão hoàng đế. Cái gì? Lão hoàng đế vốn đang phê duyệt tấu chương trong ngự thư phòng, sau khi nghe tin tức, bỗng nhiên kinh hãi đứng dậy, Minh Thành chết? Sao có thể? Nó sao có thể chết? Lão hoàng đế đã tốn tâm tư, gắng sức gạt bỏ ý kiến của các thúc phụ và di lão hoàng thất, đồng thời không tiếc làm lạnh lòng con trai thứ 13, chính là không muốn nghiêm trị lão Bát. Cũng không phải lão hoàng đế yêu thích đứa con trai thứ 8 này, muốn nói yêu thích nhất, tự nhiên vẫn là đại hoàng tử Chu Minh Càn, được lão hoàng đế lập làm thái tử. Cái gọi là bách tính sủng con út, hoàng đế sủng con trưởng. Chính là như vậy. Nhưng sở dĩ muốn bảo đảm con trai thứ 8, nói cho cùng vẫn là không muốn cốt nhục tương tàn. Hổ dữ còn không ăn thịt con, huống chi là người. Hơn nữa, không biết có phải là do tuổi già hay không, lão hoàng đế đối với hoàng quyền bá nghiệp đã không còn hùng tâm tráng trí như khi còn trẻ, ngược lại càng ngày càng thích hưởng thụ niềm vui gia đình.
Cho dù không phải lão bát, đổi lại hoàng tử khác, lão hoàng đế cũng không muốn xử cực hình để răn đe. Mặc dù như vậy quả thực có chút có lỗi với con trai thứ 13, nhưng không có cách nào, mọi thứ dù sao cũng phải có người chịu thiệt thòi. Nhưng tuyệt đối không ngờ tới, chuyện càng không muốn phát sinh, lại cứ phát sinh. Lão hoàng đế phí hết tâm tư bảo vệ con trai thứ 8, vậy mà sau khi vào tông nhân phủ lại chết. Trong lúc nhất thời, tâm trạng của lão hoàng đế có thể nói là kinh hãi đến cực điểm. Lão hoàng đế mắt lộ hung quang nhìn quản sự tông nhân phủ trước bàn đọc sách, nghiêm nghị hỏi, nói, rốt cuộc là chuyện gì xảy ra? Quản sự tông nhân phủ lúc này sớm đã quỳ rạp trên mặt đất, nơm nớp lo sợ trả lời, bát vương gia, ngài bị người hạ độc chết. Sau đó, quản sự tông nhân phủ liền kể lại chi tiết sự việc. Chu Minh Thành tắt thở, quản sự tông nhân phủ lập tức phong tỏa tông nhân phủ, bất luận kẻ nào cũng không được ra vào. Sau đó, thái y chạy đến, tiến hành khám nghiệm tử thi Chu Minh Thành, phát hiện Chu Minh Thành là trúng độc mà chết. Sau khi kiểm tra một lượt tất cả mọi thứ trong phòng, cuối cùng phát hiện là trong nước uống bị người hạ độc. Truy tìm ngược dòng, cuối cùng tại trong chum nước trong sân của phòng tĩnh tư, tìm được nguồn độc. Một chiếc túi tiền bằng vải bố đựng một thỏi bạc. Bạc không có độc, nhưng chiếc túi tiền đựng bạc lại chứa kịch độc cam thanh độc. Cam thanh độc, lại là cam thanh độc. Lão hoàng đế thịnh nộ quát hỏi, hung thủ đâu? Quản sự tông nhân phủ nghe thấy câu này, không khỏi trầm mặc một lát, sau đó run giọng trả lời, không tìm được hung thủ. Bọn họ tìm được túi tiền, nhưng không tìm thấy chủ nhân của túi tiền. Bát hoàng tử trúng cam thanh độc, tiếng kêu thảm thiết vang vọng tông nhân phủ, tất cả mọi người đều nghe được. Bởi vậy, khi bọn họ lục soát túi tiền trong chum nước, hỏi là của ai, cũng không có người ngu ngốc thừa nhận. Cuối cùng, quản sự tông nhân phủ chỉ có thể liệt tất cả những người có mặt lúc đó vào diện nghi phạm, toàn bộ nhốt lại. Phế vật, các ngươi đám phế vật này. Nghe nói không tìm thấy hung thủ, lão hoàng đế triệt để nổi giận, thuận tay cầm lên một bản tấu chương dày trên mặt bàn, bốp một tiếng, nện mạnh vào người quản sự tông nhân phủ, mắng chửi ầm ĩ. Mắng đến mức thái giám tổng quản xung quanh không dám động đậy, đầu cũng không dám nhấc. Quản sự tông nhân phủ kia càng như vậy, chỉ có thể quỳ rạp dưới đất, nơm nớp lo sợ, tùy ý mắng chửi. Đêm đó, nghe nói toàn bộ trong hoàng cung dường như có thể nghe thấy tiếng mắng chửi của lão hoàng đế. Đương nhiên, điều này kỳ thực là khoa trương. Nhưng thực sự, lấy ngự thư phòng làm trung tâm, các cung điện trong phạm vi ngàn mét gần đó đều có thể nghe thấy tiếng mắng chửi. Sau nửa đêm, Tống Nhân Phong tức thì bị triệu vào cung trong đêm, lại một lần nữa toàn quyền phụ trách điều tra cái chết của bát hoàng tử Chu Minh Thành. Mà vị thần thám đệ nhất đại chu này, đối tượng điều tra đầu tiên tìm đến chính là Tô Lăng. Đêm khuya quấy rầy thập tam điện hạ nghỉ ngơi, mong thập tam điện hạ rộng lòng tha thứ, chỉ vì chuyện quá khẩn cấp, tình thế bất đắc dĩ. Khi Tống Nhân Phong mang theo một đám thị vệ gõ vang cửa lớn hoàng tử các, sắc trời mờ sáng, vẫn còn tờ mờ. Mà điều khiến Tống Nhân Phong kinh ngạc là Tô Lăng lại không ngủ. Thập tam điện hạ đêm khuya cớ gì không ngủ? Sau khi Tiểu Điệp mở cửa, dẫn Tống Nhân Phong và những người liên quan đến phòng của Tô Lăng, Tống Nhân Phong nhìn Tô Lăng đang ngồi dựa vào giường, kinh ngạc hỏi. Tô Lăng thì cười khổ một tiếng, hỏi ngược lại, nếu đổi lại ngươi là ta, ngươi ngủ được không? Tống Nhân Phong không nói gì. Hắn sở dĩ tìm đến Tô Lăng đầu tiên, nguyên nhân chủ yếu chính là, theo logic phá án, bát hoàng tử chết, vị thập tam hoàng tử này có hiểm nghi lớn nhất. Mấy ngày trước mới bị bát hoàng tử hạ độc, hiện tại bát hoàng tử bị bắt vào cung, giam vào tông nhân phủ. Còn chưa qua một ngày đã trúng độc chết, bất kỳ ai cũng sẽ hoài nghi người có khoảng cách lớn nhất với những ngày này là thập tam hoàng tử. Đổi lại Tống Nhân Phong là thập tam hoàng tử, lúc này thực sự cũng không ngủ được. Tuy nhiên, cũng không thể bằng điểm này liền phán đoán đối phương không phải hung thủ, vẫn phải điều tra rồi nói. Thập tam điện hạ, xem ra ngài đã biết chuyện của bát hoàng tử, vậy xin ngài trả lời ta mấy vấn đề. Sau khi im lặng một lát, Tống Nhân Phong nhìn thẳng vào mắt Tô Lăng, lên tiếng. Tô Lăng cũng nhìn thẳng vào mắt Tống Nhân Phong, gật đầu nói, hỏi đi. Sau đó, Tống Nhân Phong liền hỏi Tô Lăng một loạt câu hỏi với tốc độ cực nhanh, ví dụ như lúc nào ở đâu, làm gì, có ai biết không, hôm nay ăn gì, gần đây đều làm gì. Có liên quan đến tình tiết vụ án, có không liên quan đến tình tiết vụ án, còn có một số không hiểu ra sao, tư duy nhảy vọt, tốc độ lại nhanh. Mà Tô Lăng thì từng câu thành thật trả lời. Hành tung của hắn những ngày qua có Tiểu Điệp và đám thị vệ của hoàng tử các, còn có thái y viện và một số cung nữ, thái giám khác làm chứng cứ ngoại phạm có thể nói là không chê vào đâu được. Về phần tốc độ cực nhanh và những tư duy nhảy vọt kia của đối phương, đối với Tô Lăng mà nói, vẫn là quá mức bảo thủ, căn bản không đạt được mức khiến Tô Lăng không kịp suy nghĩ, vô thức thốt ra lời gì. Sau một hồi hỏi thăm, thấy không có gì dị thường, Tống Nhân Phong đột nhiên lấy ra chiếc túi tiền bằng vải bố thô chứa thỏi bạc, hỏi, thập tam điện hạ có từng thấy qua loại túi tiền này không? Tô Lăng liếc nhìn, lắc đầu nói, không có. Tống Nhân Phong lúc này lại không nhìn hắn, mà liếc nhìn Tiểu Điệp trong góc, nhưng lại chỉ thấy được vẻ mặt mờ mịt của Tiểu Điệp. Điều này khiến Tống Nhân Phong không khỏi cau mày. Được rồi, ta hỏi xong rồi, cảm ơn thập tam điện hạ đã phối hợp, quấy rầy đến hiện tại thực sự xin lỗi. Thấy không hỏi ra được gì, trên mặt vị thập tam hoàng tử này cũng không nhìn ra manh mối gì, Tống Nhân Phong cũng không ở lại lâu, xin lỗi một tiếng,
liền dẫn một đám thị vệ rời khỏi hoàng tử các. Sau đó, Tống Nhân Phong không ngừng một khắc, ra khỏi hoàng cung, đi về phía các vương phủ trong kinh thành. Bát hoàng tử mặc dù không phải thái tử, nhưng bây giờ bị người đầu độc chết, cũng không thể nói các hoàng tử khác hoàn toàn không có khả năng là hung thủ. Dù sao, hoàng thất đấu đá lẫn nhau, từ xưa đến nay người qua đường đều biết. Đôi khi hai bên đánh nhau, người chết rất có thể không phải là ai trong hai bên, mà có thể là người ngoài. Mà phá án chính là phải lần theo từng khả năng để thăm dò. Thế là, Tống Nhân Phong bắt đầu điều tra và thẩm vấn từng hoàng tử. Sau đó, Tống Nhân Phong hoang mang. Những hoàng tử này đều là cái quỷ gì? Có một số, diễn xuất vụng về đến mức Tống Nhân Phong cũng không nhịn được mà chọc ngoáy. Thậm chí, Tống Nhân Phong còn phát hiện trong đó có một hoàng tử, động tác, cử chỉ, hành vi đều giống như phụ nữ. Điều này khiến Tống Nhân Phong một trận ác hàn. Sớm đã nghe nói người trong hoàng thất vô cùng loạn, một số còn có sở thích đặc biệt, hôm nay Tống Nhân Phong coi như được mở mắt. Một trận điều tra, Tống Nhân Phong chỉ cảm thấy những hoàng tử kỳ hoa kia ai cũng có hiểm nghi. Điều này khiến Tống Nhân Phong đau cả đầu. Mà thông qua phản hồi của bản thân Toàn Chi, Tô Lăng vẫn luôn chú ý đến động tĩnh của Tống Nhân Phong. Nhìn thấy Tống Nhân Phong tương tác với những hoàng tử bị người chơi nhập vai kia, bị giày vò đến không ra hình người, suýt chút nữa không nhịn được cười ra tiếng. Nhất là vị hoàng tử bị một người chơi nữ nhập vai, tương tác giữa hai người khiến Tô Lăng cứ xem là lại cười. Tứ hoàng tử, xin hỏi mấy ngày nay ngài đều làm gì, có chứng cứ không? Đang nhớ ngươi nha. Tứ hoàng tử, mời trả lời thẳng vào vấn đề của hạ quan. Thì ra Tống đại nhân thích trực diện, thật là trùng hợp, ta cũng thích, nhưng phía sau kỳ thực cũng được, hắc hắc. Tứ hoàng tử, xin đừng nói với hạ quan những điều không liên quan này. Vậy chúng ta không nói, trực tiếp làm. Hôm nay mọi lời nói và hành động của bản quan và tứ hoàng tử đều sẽ được báo cáo cho hoàng thượng, xin tứ hoàng tử chú ý lời nói và hành động của mình. Ai nha, ngươi người này, thật là không thú vị. Bản vương chỉ là muốn cho ngươi biết một số chuyện mà thôi. Ồ, chuyện gì? Được rồi, lời thật thì khó nghe, Tống đại nhân chắc chắn sẽ không muốn nghe. Tứ hoàng tử cứ nói không sao. Thật sao? Thật, tốt thôi. Kỳ thực, bản vương muốn nói, có đôi khi hai vai gánh vác không nhất định là trách nhiệm, phía sau đâm ngươi không nhất định là dao, gào thét cũng không nhất định là thống khổ. Tống đại nhân là một nhân tài, có từng nghĩ đến việc gánh vác trách nhiệm cho bản vương không? Tứ hoàng tử xin tự trọng. Sáng sớm, mặt trời vừa mọc ở hướng đông. Theo tia nắng đầu tiên chiếu khắp mặt đất, người trên đường cũng dần nhiều lên, cả tòa kinh thành Đại Chu cũng theo đó trở nên tràn đầy sức sống. Sáng sớm, trong sân nhỏ của hoàng tử các, thống lĩnh thị vệ Hà Trùng kinh ngạc nhìn Tô Lăng, vẫn được Tiểu Điệp đỡ, khó tin nói, Thập Tam điện hạ, ngài muốn ta dạy võ công cho ngài. Có vấn đề gì sao? Tô Lăng nhìn về phía đối phương, hỏi ngược lại. Tống Nhân Phong điều tra, nhất định là không có kết quả. Tên đầu bếp nhặt được túi tiền hắn làm rơi, tuyệt đối không dám nói ra là mình đã bỏ túi tiền vào vạc nước, bởi vì như vậy cũng ngang với việc hắn mưu hại Chu Minh Thành, vậy thì không đơn thuần là tội chết, mà là liên lụy cửu tộc. Mà cho dù tên đầu bếp đó bị Tống Nhân Phong thẩm vấn, nhìn ra dị thường, bị tra tấn, khiến tên đầu bếp đó không chịu được mà khai ra, cuối cùng kỳ thực cũng không thể nào tra được. Bởi vì, túi tiền là do tên đầu bếp đó nhặt được trên đường trong cung, lại là con đường gần Ngự Thiện phòng, hầu như tất cả mọi người trong cung đều đi qua đó. Loại này lại không có camera giám sát, lại không có dấu vân tay, thời cổ đại, căn bản khó mà tra được ai là nguồn gốc. Manh mối này, căn bản là vô dụng. Về phần manh mối túi tiền kia, càng không thể. Chiếc túi tiền kia chính là do Trần Thái Y âm thầm làm, nói cách khác, việc đầu độc bát hoàng tử Chu Minh Thành, kỳ thực Trần Thái Y cũng có phần. Trần Thái Y dám bại lộ cũng là kết cục chém đầu cả nhà. Về phần những manh mối râu ria khác thì căn bản không thành manh mối, ví dụ như chất liệu vải bố thô, toàn bộ Đại Chu đâu đâu cũng có, không hề hiếm có như cam thanh độc, muốn dùng cái này truy ngược dòng, căn bản là không thể. Lại thêm, có hắn thời khắc dùng bản thân Toàn Chi để ý đến động tĩnh của Tống Nhân Phong, đám người chơi hoàng tử kia các loại biểu hiện nhảy thoát, đánh lạc hướng Tống Nhân Phong, cái chết của bát hoàng tử Chu Minh Thành căn bản là một vụ án không có manh mối. Vậy nên, tâm tư của Tô Lăng liền đặt vào kế hoạch thứ hai mà hắn đã định ra, luyện võ. Dạy Thập Tam điện hạ võ công ngược lại không có vấn đề gì, đây cũng là vinh hạnh của hạ quan, chỉ là võ công bình thường đều là luyện từ nhỏ, gân cốt của Thập Tam điện hạ đã định hình, e rằng rất khó luyện được hiệu quả gì. Hà Trùng sau khi nghe Tô Lăng nói, lựa chọn từ ngữ, uyển chuyển nói. Hà Trùng thực ra muốn nói, ngươi với cái thân thể ốm yếu này còn luyện võ cái gì, đừng có mà luyện đến chết, ta không gánh nổi trách nhiệm. Đương nhiên, Hà Trùng tự nhiên không dám nói rõ như vậy. Không sao, ngươi cứ dạy là được, có thể học thành hay không là chuyện của ta. Tô Lăng thản nhiên nói. Được rồi. Hà Trùng thấy Tô Lăng khăng khăng học võ, đành phải đồng ý. Mặc dù sợ hãi đối phương luyện đến chết, nhưng Hà Trùng nghĩ lại, đối phương là hoàng tử cao quý, từ nhỏ được nuông chiều, hẳn là không chịu được khổ luyện võ, muốn luyện đến mức chết, cơ bản là không thể. Dựa vào ý nghĩ này, Hà Trùng không kiên trì nữa. Muốn tu tập võ công, trước hết phải biết võ công là gì. Đây là lời sư phụ dạy ta khi còn bé. Hà Trùng và Tô Lăng kéo ra một khoảng cách, bắt đầu giảng giải,
Cái gọi là võ công, kỳ thực chính là cao hơn một bậc khi tranh đấu với người khác. Mà điều này lại bao gồm hai phần, lần lượt là kỹ xảo và thể phách. Cho dù là kỹ xảo hay là thể phách, chỉ cần tùy ý một trong hai luyện đến đỉnh phong, đều sẽ thành cao thủ nhất lưu. Nếu có thể đem cả hai đều luyện đến đỉnh phong, đó chính là cao thủ vô địch thiên hạ. Hà Trùng đầu tiên là thao thao bất tuyệt giảng thuật cho Tô Lăng về cái gì là võ công. Thông qua lời giảng thuật của Hà Trùng, Tô Lăng hiểu rõ, cái gọi là võ công của thế giới này, tác dụng thực sự vô cùng có hạn. Không có nội lực gì, chỉ có sức mạnh cơ thể và kỹ xảo quyền thuật đơn thuần. Cái gọi là luyện võ, chính là luyện cường thân thể, luyện tinh kỹ xảo giết người, như là hiểu rõ nhược điểm của cơ thể người, sau đó dùng phương thức bất ngờ tấn công, khiến đối phương tàn phế hoặc tử vong. Có điểm giống kỹ thuật giết người quốc thuật trong nhận thức kiếp trước của Tô Lăng, nhưng lại có khác biệt. Sự khác biệt này ở chỗ, võ công của thế giới này lấy hô hấp pháp làm chủ đạo. Hô hấp pháp phối hợp với ăn uống, có thể đạt tới tác dụng tăng cường thể chất, cường kiện thể phách. Nghe đến đây, Tô Lăng lúc này mới hơi có hứng thú. Hô hấp pháp có phân chia cao thấp không? Tô Lăng trên mặt lộ ra vẻ hứng thú, hỏi Hà Trùng. Có. Hà Trùng vẻ mặt nghiêm túc trả lời, nguyên lý cường kiện thể phách của hô hấp pháp là lấy hô hấp để vận động ngũ tạng lục phủ, xương cốt máu thịt các bộ vị tiến hành rèn luyện, mà hô hấp pháp khác nhau, bộ vị rèn luyện cũng không giống nhau, hiệu quả rèn luyện cũng không giống nhau. Ví dụ như hô hấp pháp mà Hạ Quan luyện, lấy rèn luyện phổi và thận làm chủ, điều này có thể khiến thể lực của Hạ Quan bền bỉ hơn người khác, khi tranh đấu với người khác có thể đánh lâu hơn. Mà trong số thị vệ dưới trướng thuộc hạ, có một số người luyện hô hấp pháp lại lấy rèn luyện tim làm chủ, một khi phát sinh tranh đấu, có thể bộc phát ra lực đạo và tốc độ kinh người trong nháy mắt. Tuy nhiên, loại bạo phát này không thể duy trì quá lâu, cưỡng ép bạo phát rất có thể dẫn đến suy tim mà chết. Đương nhiên, cũng có hô hấp pháp lấy rèn luyện lá lách làm chủ, hô hấp pháp này lấy dưỡng sinh làm chủ, dù sao lá lách chủ vận hóa, thông huyết, nâng thanh, cơ bắp tay chân, là tạng khí giúp con người thanh lọc tạp chất trong cơ thể, miễn trừ tai bệnh xâm nhập. Những người xuất gia đạo gia và Phật môn bình thường luyện thành là hô hấp pháp này. Ồ, thì ra hô hấp pháp bên trong còn có nhiều môn đạo như vậy. Nghe Hà Trùng nói xong, Tô Lăng nhíu mày lại, nói, vậy luyện một môn hô hấp pháp đem tất cả các bộ vị này kéo theo, chẳng phải là vô địch? Hay là nói, không có loại hô hấp pháp này, hoặc là luyện hô hấp pháp kỳ thực có nguy hiểm, rèn luyện càng nhiều bộ vị, càng dễ phạm sai lầm. Đây là phân tích vô thức của hắn sau khi nghe Hà Trùng nói. Nếu hô hấp pháp có thể rèn luyện tất cả các bộ vị, chắc chắn sẽ không có người chỉ rèn luyện một số bộ vị. Giải thích duy nhất chính là trong đó tồn tại độ khó hoặc là nguy hiểm. Thập Tam điện hạ anh minh. Hà Trùng đầu tiên là nịnh nọt một câu, sau đó chắp tay trả lời, Hạ Quan còn chưa nói, Thập Tam điện hạ lại có thể đoán được, không hổ là người của Hoàng thất Đại Chu. Không sai, luyện tập hô hấp pháp thực sự tồn tại nhất định nguy hiểm. Bởi vì liên quan đến tạng phủ bên trong cơ thể, nếu hô hấp pháp luyện không đúng, nhẹ thì dẫn đến tuần hoàn máu trong cơ thể hỗn loạn, hô hấp mang theo mùi máu tanh, nội thương bản thân, nặng thì rất có thể trực tiếp vỡ nát tạng khí mà chết. Bởi vậy, khi luyện tập hô hấp pháp, nhất định phải có sư phụ chuyên môn bên cạnh dẫn dắt, kịp thời chỉ ra lỗi sai. Mặt khác, hô hấp pháp rèn luyện càng nhiều bộ vị, nhịp điệu và chấn động càng phức tạp, xác suất phạm sai lầm cũng càng lớn. Đồng thời, hô hấp pháp này vì liên quan đến quá nhiều tạng phủ khí quan, một khi luyện sai, đó thật sự là vạn kiếp bất phục, cơ bản chỉ có một con đường chết. Nói đến phần sau, vẻ mặt của Hà Trùng đã trở nên vô cùng nghiêm túc. Tuy nhiên, lời nói của Hà Trùng lọt vào tai Tô Lăng, lại thu hoạch được một thông tin khác. Chỉ thấy Tô Lăng vẻ mặt suy tư nói cách khác, thực sự có loại hô hấp pháp rèn luyện toàn thân tạng phủ này. Hà Trùng nhìn Tô Lăng không còn gì để nói. Ta nói nửa ngày về nguy hiểm của hô hấp pháp, ngươi liền phân biệt ra chuyện này. Nếu đối phương không phải hoàng tử, Hà Trùng thật sự muốn tát một cái. Đáng tiếc, đối phương là hoàng thất, mà Hà Trùng chỉ là một thống lĩnh thị vệ. Căn bản không làm gì được Tô Lăng, Hà Trùng chỉ có thể thành thật trả lời, vâng, thực sự có loại hô hấp pháp này. Ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp mà La Hoành, dũng sĩ đệ nhất Đại Chu lúc trước luyện, chính là hô hấp pháp đỉnh cấp có thể rèn luyện tất cả tạng phủ. Môn hô hấp pháp này hiện tại đang được cất giữ trong tàng thư các của hoàng thất, nhưng lại không ai dám luyện. Chỉ vì, ngoại trừ La Hoành, những người luyện môn hô hấp pháp này, toàn bộ đều xảy ra sai lầm, may mắn thì tàn phế tay chân thân thể. Cả đời này không thể đi lại hoặc cử động, không may mắn, khi phạm sai lầm liền nổ tung tại chỗ mà chết. Nói xong, Hà Trùng nhìn chằm chằm Tô Lăng, nói, Thập Tam điện hạ, ngài tuyệt đối không nên học trộm, nếu không sẽ mất mạng. Hà Trùng thực sự không muốn bị liên lụy toàn tộc, không thể không liên tục dặn dò. Tô Lăng thấy Hà Trùng khẩn trương, trấn an nói, yên tâm đi, Hà hộ vệ, ta cũng rất sợ chết. Nghe thấy câu này, Hà Trùng lúc này mới hơi yên tâm. Về sau, Hà Trùng tiếp tục giảng giải kỹ xảo luyện võ công, Tô Lăng ở bên cạnh vẻ mặt thành thật lắng nghe. Ước chừng nửa canh giờ sau, Hà Trùng cuối cùng cũng giảng giải xong kiến thức lý luận, bắt đầu tự mình chỉ bảo Tô Lăng. Thập Tam điện hạ, hô hấp pháp mà Hạ Quan luyện gọi là kim quý hô hấp pháp, trong ngũ hành, phổi thuộc kim, thận thuộc thủy, ý của kim quý chính là chỉ hai thứ này. Hà Trùng đầu tiên là luyện một lượt hô hấp pháp mà mình luyện, sau đó giảng giải chi tiết những điểm cần chú ý. Tiếp đó để Tô Lăng luyện,
Hà Trùng ở bên cạnh quan sát, nếu có chỗ nào không đúng, liền chỉ ra lỗi sai. Tô Lăng thì từ khi đối phương luyện, liền cẩn thận quan sát, nghe đối phương giảng giải chi tiết. Khi Hà Trùng bảo hắn luyện tập, hắn liền dựa theo ký ức, lấy tiết tấu và chấn động mà đối phương dạy, còn có các hạng mục cần chú ý, bắt đầu luyện tập, hít, thở. Phối hợp với tiết tấu và chấn động nhất định, Tô Lăng chỉ cảm thấy một luồng khí lưu hút vào phần bụng, hóa thành một chút mát mẻ lưu chuyển khắp thận và phổi, kéo theo hai tạng khí hoạt động. Sau một khắc, những luồng khí mát mẻ này lại bị hắn thở ra. Tuy nhiên, lúc này yết hầu của hắn không tự giác nuốt xuống một cái, lập tức làm rối loạn nhịp thở. Cũng ngay khi Tô Lăng làm rối loạn nhịp điệu, trong đầu hắn bỗng nhiên xuất hiện một đoạn thông tin văn bản. Ký chủ luyện tập Kim Quý hô hấp pháp sai phương pháp, sau khi luyện tập 1863 lần, thận và phổi của cơ thể xuất hiện hiện tượng hoại tử yếu ớt ban đầu. Hả? Nhìn thông báo văn bản trong đầu, Tô Lăng ngẩn người. Nhưng lập tức, hắn lại thoải mái. Luyện công cũng là liên quan đến bản thân, đồng thời liên quan đến an nguy, bản thân toàn chi có phản hồi ngược lại cũng bình thường. Nhìn phản hồi văn bản trong đầu, bỗng nhiên, Tô Lăng hai mắt sáng lên. Bản thân toàn chi có thể phản hồi lỗi sai khi luyện công, vậy hắn hoàn toàn có thể dùng để thử sai môn ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp kia. Độ khó của hô hấp pháp nằm ở chỗ không thể kịp thời phát hiện sai lầm, một khi phát hiện, cơ bản đã luyện tổn thương cơ thể, xuất hiện dấu hiệu suy yếu tạng khí. Nhưng nếu có năng lực bản thân toàn chi phản hồi để thử lỗi, như vậy thì có thể kịp thời uốn nắn sai lầm, mãi cho đến khi tìm ra phương pháp hô hấp chính xác thực sự. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng lập tức có ý nghĩ đối với môn ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp kia. Đã muốn luyện, vậy tự nhiên muốn luyện loại tốt nhất, toàn diện nhất. Dù sao nơi này đối với hắn mà nói, cũng chỉ là một trò chơi mà thôi. Mà ngay khi Tô Lăng nảy sinh ý nghĩ đối với ngũ khí triều nguyên hô hấp pháp, bên ngoài, theo động tác nuốt của Tô Lăng làm rối loạn tiết tấu chấn động của Kim Quý hô hấp pháp, Hà Trùng, vị thống lĩnh thị vệ này, vẻ mặt tiếc nuối nói: "Thập Tam điện hạ, động tác nuốt cuối cùng của ngài dẫn đến sai sót, nếu không đã có thể hình thành tuần hoàn, như vậy coi như là luyện thành công." Nói xong, Hà Trùng dừng một chút, rồi cười động viên nói: "Tuy nhiên không sao, lần đầu tiên có thể làm được đến mức này đã rất lợi hại. Thập Tam điện hạ không cần nản lòng, thử thêm vài lần chắc chắn sẽ thành công, chúng ta làm lại từ đầu." Nghe Hà Trùng động viên, Tô Lăng nhìn Hà Trùng một cái, không nói gì, chỉ khẽ gật đầu, một tiếng. Về sau, Tô Lăng liền tiếp tục thử luyện Kim Quý hô hấp pháp dưới sự giám sát của Hà Trùng. Mà lúc này, có kinh nghiệm thất bại trước đó, chỉ là thử luyện lần thứ hai, hắn liền thành công tạo thành tuần hoàn hô hấp, đã luyện thành Kim Quý hô hấp pháp này. Độ thuần thục Kim Quý hô hấp pháp cộng 1. Một đoạn thông tin trò chơi xuất hiện dưới đáy mắt Tô Lăng. Đồng thời, trong đầu hắn, bản thân toàn chi cũng phản hồi thông tin văn bản cụ thể. Ký chủ luyện tập chính xác Kim Quý hô hấp pháp, hoạt tính của thận và phổi tăng cường, sau khi luyện thêm 376 lần, thuộc tính thể lực tăng 0.01.